Xin chào tất cả mọi người đã đến với Độc Tôn Tam Giới Audio, nơi chúng ta hòa mình vào những bộ truyện audio sau một ngày dài làm việc. Nếu mọi người thấy hay, hãy để lại một lượt like và đăng ký kênh để có thể tiếp tục theo dõi chuyện. Xin cảm ơn mọi người. Bình Xuyên thành chủ phủ. Lục Phàm thần sắc hờ hững đứng tại phòng trước cửa, trước mặt quỳ mười mấy tên già trẻ nam nữ. Đây đều là Bình Xuyên thành chủ gia quyến, nguyên một đám tai to mặt lớn, hồng quang đầy mặt, vừa nhìn liền biết là sống an nhàn sung sướng thế hệ. Chỉ bất quá giờ phút này bọn gia hỏa này khắp khuôn mặt là thần sắc sợ hãi, không ngừng đối với Lục Phàm dập đầu cầu xin tha thứ. Bọn họ đã biết được thành chủ bị giết sự tình, cũng hiểu biết Lục Phàm thái tử thân phận. Chỗ lấy giờ phút này tất cả đều bối rối vô cùng, sợ Lục Phàm dưới cơn nóng giận đem bọn hắn cũng giết đi. Lườm dập đầu như dã tỏi bọn gia hỏa này liếc một chút, Lục Phàm nhìn về phía bên cạnh Vương Hồn. Huyền Trùng, bọn gia hỏa này nên xử trí như thế nào? Bẩm chúa công, Bình Xuyên thành chủ túng tử hành hung, bọn gia hỏa này chính là đồng lõa, mà lại ngày bình thường bọn họ cũng là nối giáo cho giặc, ức hiếp bách tính, luận tội đáng chém. Vương Hồn lời này vừa nói ra, quỳ trên mặt đất Bình Xuyên thành chủ cha nhất thời hoảng rồi, vội vàng cao giọng hô hoán. Thái tử điện hạ tha mạng, ta cái kia tôn nhi là Huyền Dương tông đại trưởng lão chi đồ, nếu là điện hạ buông tha chúng ta, lão phu nguyện ý để cho ta cái kia tôn nhi vì điện hạ hiệu chung. Ngươi đang uy hiếp bản vương. Lục Phàm sắc mặt trong nháy mắt âm lãnh xuống tới. Bình Xuyên thành chủ cha không có chút nào ý thức được tính nghiêm trọng của vấn đề, ngược lại tiếp tục cho Lục Phàm phân tích nói: Điện hạ, Huyền Dương tông mặc dù chỉ là nhị lưu thế lực, nhưng là tại nhị lưu thế lực bên trong đứng hàng trước mao. Theo lão phu biết, điện hạ tựa hồ cũng không có bất kỳ cái gì thế lực chống đỡ, nếu là có thể đạt được Huyền Dương tông chống đỡ, cái kia. Nhìn lấy tự cho là cầm tới thẻ đánh bạc muốn cùng chính mình cò kè mặc cả Bình Xuyên thành chủ cha, Lục Phàm nhất thời cười. Ha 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 ha, tốt, tốt cực kỳ. Tuy nhiên Lục Phàm tại cười to, nhưng sắc mặt của hắn lại là vô cùng âm hàn lạnh lẽo. Bình Xuyên thành chủ cha cũng rốt cục phát giác được không đúng, lúc này thì muốn mở miệng giải thích. Thế mà Lục Phàm không có cho hắn cơ hội này, thanh âm lạnh lẽo khẽ quát một tiếng. Giết, một tên cũng không để lại. Vâng, điện hạ tha mạng. A. 8 tên huyền võ vệ gọn gàng mà linh hoạt rút kiếm xuất thủ, trực tiếp đem cái này mười mấy tên Bình Xuyên thành chủ gia quyến đều chém giết. Nhìn lên trước mặt thi thể, Lục Phàm trong mắt chỗ sâu lóe qua một chút bất đắc dĩ cùng không đành lòng. Nhưng là cái này một chút bất đắc dĩ cùng không đành lòng chớp mắt là qua, biến thành nồng đậm kiên định. Cái này chính là cái này thế giới tàn khốc chỗ. Nếu là hắn không thủ đoạn độc ác, sát phạt quyết đoán, đừng nói là ngồi lên chí tôn chi vị, có thể hay không ở cái thế giới này còn sống sót đều là ẩn số. Lạnh lùng lườm trong vũng máu thi thể liếc một chút, Lục Phàm đối với Hạ Hầu Uy nói: Đi đem thành này thủ tướng tìm đến, bản vương có lời muốn hỏi. Vâng, nói Lục Phàm quay người đi vào phòng trước, Tần Quỳnh cùng Vương Hồn đi theo vào, 8 tên huyền võ vệ canh giữ ở cửa. Dẫn tới mệnh lệnh Hạ Hầu Uy mang theo gần trăm tên thủ vệ quân cùng rời đi thành chủ phủ. Phía trước sảnh sau khi ngồi xuống, Lục Phàm nhìn về phía Vương Hồn. Gia hỏa này mặc dù không cách nào cùng Khương Tử Nha, Lý Tư dạng này đỉnh cấp mưu thần so sánh, nhưng là cũng xem là tốt mưu sĩ, tối thiểu nhất mạnh hơn chính mình được nhiều. Cái này thế giới đích thật là cường giả vi vương, nhưng là không có nghĩa là mưu lược liền vô dụng. Nhất là mình muốn ngồi lên chí tôn chi vị, mưu thần là tuyệt đối không thể hoặc thiếu. Những ý niệm này dưới đáy lòng xẹt qua, Lục Phàm ho nhẹ một tiếng để Vương Hồn cùng Tần Quỳnh ngồi xuống. Đa tạ chủ công. Huyền Trùng, bản vương có một chuyện thủy chung suy nghĩ không hiểu, ngươi đến thay bản vương suy nghĩ một chút. Tiếp lấy hắn liền đem mình tại Xã Phi điện bị oan uổng lưu đày sự tình từ đầu chí cuối nói ra. Phụ hoàng biết rõ bản vương là bị oan uổng, lại như cũ lựa chọn lưu đày bản vương. Trên mặt nổi không có cho bản vương điều động cái gì hộ vệ, trong bóng tối lại là có ảnh vệ bảo hộ. Hiện tại lại sắc phong bản vương vì Hán Dương quận thủ kiêm trấn Bắc quân tả giáo úy, còn nắm giữ 5.000 thân vệ quyền lực, cái này rốt cuộc là ý gì? Cái này cùng nhau đi tới hắn một mực tại suy nghĩ vấn đề này, có thể thủy chung nghĩ mãi mà không rõ. Nhất là hôm nay dẫn tới sắc phong ý chỉ về sau, càng làm cho hắn suy nghĩ không thông. Bởi vì cái gọi là thánh tâm khó dò, hiện tại hắn xem như minh bạch. Tần Quỳnh cùng Vương Hồn cũng là lần đầu tiên biết việc này nội tình, nghe vậy đều là nhíu mày suy tư. Một lát sau, Vương Hồn như có điều suy nghĩ nói, bệ hạ có lẽ là muốn bảo hộ chủ công. Bảo hộ ta? Lục Phàm sắc mặt biến thành màu đen, đem chính mình lưu đày tới hỗn loạn vô cùng Bắc cảnh đi, cái này mẹ nó gọi cái gì bảo hộ? Để cho mình đi chịu chết còn tạm được. Chủ công có thái tử danh tiếng, lại không thái tử chi thực, xem xét lại 4 vị khác điện hạ lại là môn khách đông đảo, ủng độn như mây. Mà bọn họ muốn đoạt đích,
chuyện thứ nhất phải làm chính là trừ bỏ chủ công, để Đông Cung vị trí trống đi. Kể từ đó chủ công liền hãm sâu đoạt đích vòng xoáy trung tâm, trở thành đoạt đích tứ phương cái đinh trong mắt. Nghe Vương Hồn lần này phân tích, Lục Phàm rất tán thành nhẹ gật đầu, đích thật là như thế. Bệ hạ nhân cơ hội này danh chính ngôn thuận tướng chủ công theo đoạt đích vòng xoáy bên trong hái được đi ra, còn trong ngoại giới một cái phải phế bỏ Đông Cung thái tử tín hiệu. Kể từ đó, đoạt đích tứ phương ánh mắt liền sẽ theo chủ công trên thân rời. Vương Hồn nói đến chỗ này, Tần Quỳnh nhịn không được hỏi. Đã bệ hạ muốn bảo hộ chủ công, vì sao lại hạ sắc phong ý chỉ, đây không phải tướng chủ công một lần nữa kéo đến vòng xoáy chúng sao? Tần Quỳnh nói ra Lục Phàm tâm lý nghi hoặc, hai người tất cả đều nhìn chằm chằm Vương Hồn. Tại hai người nhìn soi mói, Vương Hồn trầm ngâm một lát hỏi ngược lại. Chủ công, ngài mới vừa nói bệ hạ điều động ảnh vệ trong bóng tối bảo hộ, cái kia Tần huynh cùng Hạ huynh xuất hiện cần phải cũng không gạt được bệ hạ đi. Không sai, cái kia là được rồi, Tần huynh cùng Hạ huynh xuất hiện để bệ hạ lâm thời cải biến chủ ý, cho nên mới sẽ sắc phong chủ công. Đến mức bệ hạ lâm thời thay đổi chủ ý mục đích, thuộc hạ thì không được biết rồi. Lục Phàm nghe vậy bất đắc dĩ gật đầu, đối với Vương Hồn trả lời cũng không có cái gì bất mãn. Dù sao Vương Hồn cùng Tần Quỳnh còn có Hạ Hầu Uy đều không phải là xuất thân Hoàng đô, đối Hoàng đô phát sinh sự tình chỉ là tin đồn mà thôi. Tự nhiên không có khả năng làm ra chuẩn xác không sai suy luận phán đoán. Trầm mặc một lát Lục Phàm lần nữa hỏi thăm, cái kia Huyền Trùng cảm thấy bản vương đến đón lấy nên làm cái gì, nên làm như thế nào. Bên ngoài bảo trì điệu thấp, trong bóng tối phát triển mở rộng, mưu đồ toàn bộ Bắc cảnh. Đang khi nói chuyện, Vương Hồn trong mắt hiện ra nóng rực vô cùng quang mang. Đối với mưu sĩ tới nói, không có cái gì so trợ giúp chủ công đăng lâm cửu ngũ chi vị, chinh chiến thiên hạ càng có thành tựu cảm giác sự tình. Tần Quỳnh cũng là song quyền nắm chặt, ánh mắt kích động nhìn Lục Phàm, đối với cái này cũng có chút chờ mong. Nhìn lấy Tần Quỳnh cùng Vương Hồn thần sắc kích động, Lục Phàm không nói gì, chỉ là thở một hơi thật dài, trong ánh mắt hiện ra sáng chói tinh quang. Lúc này phòng trước bên ngoài truyền đến tiếng bước chân. Tiếp lấy Hạ Hầu Uy chỉ huy một tên thân mặc áo giáp trung niên nam tử bước nhanh đến. Chủ công, Bình Xuyên thành thủ tướng Trương Hổ đưa đến. Hạ Hầu Uy nói ra đi theo người thân phận về sau, thân mặc áo giáp trung niên nam tử quỳ một chân trên đất cung kính hành lễ. Bình Xuyên thủ tướng Trương Hổ bái kiến thái tử điện hạ. Mà Lục Phàm giờ phút này cũng bình phục tâm cảnh, nhìn lấy quỳ một chân trên đất Trương Hổ lạnh hừ một tiếng. Trương Hổ, ngươi thân là Bình Xuyên thành thủ tướng, lại tùy ý Bình Xuyên thành chủ tư động thủ quân, phải bị tội gì? Nhất thành chi chủ phụ trách nội vụ, một thành thủ tướng phụ trách quân bị, cả hai tính toán là đồng cấp. Theo lý thuyết Bình Xuyên thành chủ căn bản không có tư cách điều động thành vệ quân, trừ phi có hổ phù điều lệnh. Đương nhiên, nếu là thành chủ cùng thủ tướng rắn chuột một ổ, cái kia chuyện như vậy thì rất bình thường. Đối mặt Lục Phàm chất vấn, Trương Hổ mặt mũi tràn đầy đắng chát, mời thái tử điện hạ thứ tội, việc này có ẩn tình khác. A, cái gì ẩn tình, nói đến xem. Hồi thái tử điện hạ, vi thần trên danh nghĩa là Bình Xuyên thủ tướng, nhưng trên thực tế sớm đã bị mất quyền lực. Trương Hổ một phen sau khi giải thích, Lục Phàm giờ mới hiểu được tới. Nguyên lai Trương Hổ là tại mấy năm trước mới điều nhiệm đến cái này Bình Xuyên thành đảm nhiệm thủ tướng. Tại trước khi hắn tới, Bình Xuyên thủ vệ quân một tên thiên phu trưởng cùng mấy tên bách phu trưởng liền đã đầu phục Bình Xuyên thành chủ. Mệnh lệnh của hắn tại Bình Xuyên thủ vệ quân bên trong căn bản không có tác dụng gì. Mà lại Bình Xuyên thành chỉ là một cái thành nhỏ, vốn là cằn cỗi, không có gì tài nguyên. Thủ vệ quân biên chế là 1000 người, nhưng thực tế nhân số chỉ có hơn 300 người. Cái này hơn 300 người bên trong có hơn 100 người là già yếu tàn tật, còn có một số lưu manh. Duy nhất được cho thủ vệ quân chỉ có vừa mới cái kia gần 100 người. Lục Phàm còn là lần đầu tiên biết được những tình huống này, nhất thời có loại không cách nào tin cảm giác. Những tin tức này đều là thật. 1000 người đầu tiên biên chế, thực tế chỉ có hơn 300 người, có chiến đấu lực càng là không đủ 100 người. Cái này, chắc chắn 100%, mà lại thủ vệ quân tiền đã liên tục 2 năm không có phát qua. Vừa mới cái kia gần 100 tên thủ vệ dẫn thành chủ phủ phát ra quân tiền, xem như thành chủ phủ tư binh, cho nên mới sẽ nghe theo thành chủ hiệu lệnh. Tin tức này lần nữa rung động Lục Phàm, Đại Càn Hoàng triều đã nát đến nước này sao? Tuy nhiên Bình Xuyên thành chỉ là không có ý nghĩa tiểu thành, nhưng là nhìn một đốm mà biết toàn thân báo. Đại Càn tình huống sợ là so chính mình tưởng tượng càng thêm hỏng bét, thật có thể nói là loạn trong giặc ngoài. Lục Phàm trầm mặc không nói, Tần Quỳnh cùng Hạ Hầu Uy cùng Vương Hồn sắc mặt cũng vô cùng khó coi. Trọn vẹn trầm mặc một hồi lâu, Lục Phàm mới đứng dậy, hít sâu một hơi nói: "Trương Hổ, bản vương ngày mai liền rời đi, cái này Bình Xuyên thành tạm thời thì giao cho ngươi quản lý,
đến lúc đó triều đình sẽ phái người tới thay thế ngươi. Hắn có lòng cải biến, nhưng là tạm thời không có cái kia lực lượng, cũng không có cái kia quyền lợi. Cho nên chỉ có thể làm ra an bài như vậy. Trương Hổ nghe vậy lập tức ngẩng đầu, thần sắc nói nghiêm túc, Thái tử điện hạ, ta muốn đuổi theo ngài tiến về Bắc Cảnh. Vừa rồi tại trên đường phố phát sinh sự tình hắn đã nghe nói. Lục Phàm những lời kia để hắn toàn thân nhiệt huyết sôi trào, cũng cho hắn biết có quan hệ Lục Phàm nghe đồn đều là hư giả. Coi như Lục Phàm không cách nào tu luyện là thật, nhưng Lục Phàm tuyệt đối không phải cái gì nhu nhược thế hệ. Nhu nhược thế hệ há có thể nói ra như vậy khiến người ta nhiệt huyết sôi trào mà nói tới. Ngạch, Trương Hổ mà nói để Lục Phàm hơi có chút hoảng hốt, nhưng rất nhanh hắn thì cười nói. Tốt, chờ triều đình phái tới thay thế ngươi người về sau, ngươi liền đến Bắc Cảnh tìm bản vương. Hiện tại hắn thủ hạ ngoại trừ Triệu Hoán đi ra anh hùng bên ngoài lại không người có thể dùng được. Bây giờ Trương Hổ nguyện ý hiệu chung đi theo, hắn tự nhiên sẽ không cự tuyệt. Đa tạ điện hạ. Trương Hổ vô cùng kích động dập đầu nói lời cảm tạ, Lục Phàm để hắn đứng dậy ngồi xuống, tiếp lấy liền dò hỏi. Trương Hổ, cho bản vương nói một chút có quan hệ Bắc Cảnh tin tức đi, càng kỹ càng tốt, đem ngươi biết nói hết ra. Đúng, điện hạ. Trương Hổ trọng trọng gật đầu, sau đó suy tư một chút liền giảng thuật lên. Bắc Cảnh diện tích lãnh thổ bao la, sơn mạch đông đảo, nhưng là tài nguyên tương đối cằn cỗi, lại ở vào quốc giới biên cảnh. Theo Trương Hổ giảng thuật, Lục Phàm cuối cùng là đối Bắc Cảnh có càng nhiều hiểu rõ. Toàn bộ Đại Càn Hoàng Triều chia làm 72 quận, Hán Dương quận là cái này 72 cái quận bên trong diện tích lớn nhất, có thể so với 6-7 cái quận diện tích chi hòa. Mà cái gọi là Bắc Cảnh trên thực tế cũng là Hán Dương quận, trên danh nghĩa tới nói, Hán Dương quận thủ cũng là toàn bộ Bắc Cảnh trưởng khống giả. Mặt ngoài đến xem, Hán Dương quận thủ vị trí rất phong quang. Nhưng là trong triều đình không có bất cứ người nào nguyện ý tiến về Hán Dương quận đảm nhiệm quận thủ. Bởi vì Hán Dương quận ngoại trừ diện tích lớn bên ngoài tại không có bất kỳ cái gì ưu điểm, xem xét lại khuyết điểm ngược lại là một đống lớn. Tài nguyên cằn cỗi, linh khí mỏng manh, lại ở vào hai đại hoàng triều biên cảnh, có thể nói là việc không ai quản lý khu vực. Bởi vậy hội tụ ở nơi đó tất cả đều là dân liều mạng, hoặc là cũng là các loại lấy cướp bóc mà sống mã phỉ cùng dòng binh đoàn loại hình, không có một cái nào là lương thiện. Thế mà càng quan trọng hơn còn là đến từ Bắc Cảnh bên ngoài uy hiếp. Đại Càn Bắc Cảnh cùng Mạc Bắc Thiên Võ Hoàng Triều giáp giới, mà Thiên Võ Hoàng Triều con dân tính cách hiếu chiến, cực kỳ khát máu tàn bạo. So sánh với Đại Càn cảnh nội chính thống tu luyện thế lực, Thiên Võ Hoàng Triều cảnh nội có đại lượng tà tu thế lực, như là cổ tu, trùng tu cùng thi tu. Mặt khác Thiên Võ một số tà tu thế lực còn chuyên môn bắt tu sĩ, dùng tu sĩ thân thể cùng tinh huyết huyết nhục đến luyện đan. Mà Thiên Võ Hoàng Triều những cái kia tà tu thế lực cướp đoạt tu sĩ chủ yếu nơi phát ra chính là Bắc Cảnh. Không chỉ có Thiên Võ tà tu thế lực sẽ tại Thiên Võ Bắc Cảnh cướp đoạt tu sĩ, cướp đoạt tài nguyên. Thiên Võ biên cảnh đóng giữ quân đoàn càng là thỉnh thoảng phạm một bên, xâm lấn Bắc Cảnh, tại Bắc Cảnh cướp bóc đốt giết, không chuyện ác nào không làm. Nếu không phải Bắc Cảnh có danh xưng Đại Càn 4 đại vương bài quân đoàn một trong trấn Bắc quân trấn thủ, Bắc Cảnh sớm đã bị Thiên Võ Hoàng Triều cho đạp bằng. Nghe những tin tức này, Lục Phàm sắc mặt càng khó coi, Bắc Cảnh tình huống so với chính mình dự đoán còn bết bát hơn. Lúc này Trương Hổ tựa hồ nghĩ tới điều gì, trên mặt lo lắng nói ra. Thái tử điện hạ, ngài trước chuyến này hướng Bắc Cảnh nhất định muốn vạn phần cẩn thận, có thể sẽ có chết nguy hiểm. Lục Phàm mặt lộ vẻ nghi hoặc. Trương Hổ thở một hơi thật dài nói, cái này trong thời gian 2 năm, triều đình liên tiếp điều động 3 vị Hán Dương quận thủ, nhưng là 3 vị này quận thủ đều là nhậm chức không đến 2-3 tháng thì ly kỳ chết bất đắc kỳ tử. Cái gì? Tin tức ra này Lục Phàm còn là lần đầu tiên biết, nhất thời mặt lộ vẻ kinh hãi. Có tìm được hay không hung thủ? Liên tiếp giết chết 3 vị quận thủ, đây quả thực là trắng trợn khiêu khích triều đình. 3 vị quận thủ trên thân không có bất kỳ cái gì vết thương, cũng không có bất kỳ cái gì dấu hiệu trúng độc, căn bản không có tra đến bất kỳ manh mối. Về sau Bắc Cảnh thì xuất hiện thứ nhất nghe đồn, nói quận thủ phủ là nơi chẳng lành, có quỷ quái làm loạn, cho nên 3 vị quận thủ mới có thể ly kỳ chết bất đắc kỳ tử. Nghe Trương Hổ trả lời, Lục Phàm mày nhăn lại. Nếu như là kiếp trước thế giới kia, hắn đương nhiên sẽ không tin tưởng cái quỷ gì quái tồn tại. Nhưng nơi này chính là tu luyện thế giới. Cường giả phi thiên độn địa, rời núi rời biển, có quỷ quái tồn tại cũng rất bình thường. Có điều rất nhanh hắn thì lắc đầu, phủ định Trương Hổ nói tới cái tin đồn này. Nếu quả thật có quỷ quái, quận thủ phủ nhiều người như vậy cũng chưa chết, hết lần này tới lần khác quận thủ chết rồi, hơn nữa còn là liền tử 3 vị, ngu ngốc mới sẽ tin tưởng đây. Hừ, bản vương ngược lại muốn nhìn xem, rốt cuộc là ai đang giở trò. Có ngón tay vàng hệ thống tại, hắn cũng không sợ cái gì yêu ma quỷ quái,
cho dù có, hắn cũng sẽ đem hắn chém giết biến thành hệ thống tích phân. Đang lúc Lục Phàm như thế suy tư lúc, bên ngoài đột nhiên truyền đến Huyền Võ vệ hét to âm thanh, lớn mật. Nương theo lấy hét to âm thanh, phòng trước bên ngoài truyền đến kịch liệt tiếng đánh nhau. Quý quyền, bảo vệ hộ điện hạ. Tần Quỳnh quát lên một tiếng lớn, thân hình trong nháy mắt hướng về phòng trước bên ngoài phóng đi, trên thân sát ý ngang dọc. Ngay tại hắn lao ra nháy mắt, một chi màu đen mũi tên lúc trước sảnh cửa lớn bay bắn vào. Điện hạ cẩn thận. Tần Quỳnh hô to một tiếng, trong tay kim cương giản quét ngang mà ra, đập vào màu đen mũi tên phía trên. Răng rắc, màu đen mũi tên trực tiếp bị nện đoạn, phát ra một đạo thanh thúy tiếng vang, bị nện thành hai nửa, mũi tên rơi xuống đất. Lúc này ngoài cửa 8 cái huyền võ vệ vọt vào, Tần Quỳnh cùng Hạ Hầu Uy đồng thời lách mình ngăn tại Lục Phàm trước người. May ra 8 tên huyền võ vệ trực tiếp ngừng bước, một người cầm đầu đối với Lục Phàm quỳ một chân trên đất nói: "Khởi bẩm điện hạ, đến tập kích người thần bí trốn, mời điện hạ trách phạt." "Không sao, đứng lên đi." Lục Phàm không thèm để ý khoát tay áo, ánh mắt rơi vào gãy thành hai đoạn màu đen mũi tên phía trên. Ồ, Lục Phàm kinh nghi một tiếng, ngồi xổm người xuống đem gãy thành hai đoạn màu đen mũi tên cầm lên. "Chủ công, cẩn thận có độc." Tần Quỳnh muốn ngăn cản lúc, Lục Phàm đã cầm lên, may ra không có xuất hiện biến cố gì. Chỉ thấy rỗng ruột mũi tên thân bên trong bất ngờ kẹp lấy một tấm loạn bắt đầu tờ giấy. Lục Phàm lấy ra đem tờ giấy mở ra, chỉ thấy bên trên viết 16 cái cực nhỏ chữ nhỏ. Hán Dương hung hiểm, vạn phần cẩn thận. Thời khắc nguy cấp, thiên hương tránh được. Nhìn lấy cái này 16 cái cực nhỏ chữ nhỏ, Lục Phàm nhất thời mày nhăn lại, trong mắt hiện ra nghi hoặc thần sắc. Vừa mới người thần bí cũng không phải là sát thủ, mà chính là lấy này phương thức cho mình đưa tin. Chỉ là cái này đưa tin người sẽ là ai chứ? Nhíu mày suy tư đồng thời, Lục Phàm đứng dậy vứt xuống đoàn tiễn, đem cái này tờ giấy nắm vào trong lòng bàn tay. "Các ngươi lui ra đi." "Vâng." 8 cái huyền võ vệ ôm quyền hành lễ, sau đó liền một lần nữa trở lại phòng trước bên ngoài đứng gác. Lục Phàm đem trong tay tờ giấy đưa cho Vương Hồn, Vương Hồn xem hết lại truyền cho Tần Quỳnh cùng Hạ Hầu Uy. Ba người theo thứ tự sau khi xem xong lại truyền về Lục Phàm trong tay, Lục Phàm dùng linh lực chấn vỡ tờ giấy, lúc này mới nhìn về phía Vương Hồn. "Huyền Trùng, việc này ngươi thấy thế nào?" "Chủ công, chỉ dựa vào tờ giấy này đến xem, người này là bạn không phải địch, nhưng liền sợ có người lấy này đến mê hoặc điện hạ." Nói đến chỗ này, Vương Hồn hơi ngừng dừng một chút nói, mặt khác cái này Thiên Hương hai chữ thế nhưng là cực kỳ nổi danh. Thiên Hương lâu, tiếng tăm lừng lẫy đỉnh phong tử lâu, phàm là kêu thượng đẳng thành trì, đều có nó tồn tại. Không chỉ là Đại Càn Hoàng Triều, cái khác Hoàng Triều cảnh nội cũng có Thiên Hương lâu tồn tại, danh xưng thiên hạ đệ nhất tử lâu. Thiên Hương Uyển, tiếng tăm lừng lẫy xa hoa thanh lâu, cùng Thiên Hương lâu một dạng trải rộng các đại hoàng triều, bị xưng chi là thiên hạ đệ nhất động tiêu tiền. Thiên Hương Các, tiếng tăm lừng lẫy tổng hợp cửa hàng, đồng dạng trải rộng các đại hoàng triều, kinh doanh các loại hiếm lạ bảo vật, công pháp võ kỹ, linh đan rượu dược không thiếu gì cả. Chỉ cần xuất ra nổi giá, có thể mua đến bất kỳ muốn bảo vật, danh xưng thiên hạ đệ nhất cửa hàng. Mà cái này ba cái quái vật khổng lồ đều mang theo Thiên Hương hai chữ, nghe đồn cái này ba nhà thuộc về cùng một cái thế lực. Chỉ tiếc không ai có thể nghiệm chứng tin tức này, chỉ biết là cái này ba cái quái vật khổng lồ thu lãm thiên hạ vô số tài phú. Không phải là không có người hoặc là thế lực đánh qua chủ ý của bọn nó, nhưng là những người kia cùng thế lực tất cả đều lặng yên không một tiếng động bị xóa đi. Chính vì vậy, Thiên Hương hai chữ phổ biến làm người biết rõ, coi như Vương Hồn xuất thân sơn dã tiểu thành, cũng biết Thiên Hương uy danh. Đợi Vương Hồn tiếng nói vừa ra, bên cạnh Tần Quỳnh cùng Hạ Hầu Uy cũng sắc mặt ngưng trọng nhẹ gật đầu. Bọn họ đồng dạng nghe qua cái này ba cái mang Thiên Hương hai chữ thế lực, cũng biết rõ cái thế lực này chỗ kinh khủng. Nhìn lấy ba người hơi có vẻ ngưng trọng, Lục Phàm lông mày nhíu lại, nhàn nhạt mở miệng nói: "Không cần suy nghĩ, là địch hay bạn, chờ đến Hán Dương tự nhiên sẽ biết." Tuy nhiên Hán Dương quận tình huống hung hiểm vô cùng phức tạp, nhưng là hắn cũng không e ngại. Triệu hoán đi ra 10 vị văn thần võ tướng cùng 3.000 hoàng kim hỏa kỵ binh cũng là hắn lực lượng. Cho dù Hán Dương quận là đầm rồng hang hổ, hắn cũng muốn đem san bằng. Tiếng nói vừa ra, Lục Phàm nhìn về phía Trương Hổ, "Trương Hổ, sáng mai ngươi chỉ huy một số thủ vệ đến thành chủ phủ duy trì trật tự." "Vâng." "Quý Quyền, Huyền Trùng, sáng sớm ngày mai sẽ có bách tính đến đây báo danh tham quân, hai người các ngươi phụ trách sàng chọn lựa 100 tên cường tráng thanh niên, để bọn hắn cùng một chỗ đi theo lên đường." "Vâng." An bài tốt đây hết thảy về sau, Lục Phàm đánh ra Trương Hổ rời đi, Hạ Hầu Uy cùng Vương Hồn cũng cùng một chỗ theo rời đi. Có Tần Quỳnh tại, bọn họ cũng không lo lắng Lục Phàm an nguy. Đợi tất cả mọi người sau khi rời đi,
Tần Quỳnh nhịn không được mở miệng nói, chủ công, trong thành này bách tính thiên phú phổ thông, tu vi bình thường, chiêu mộ bọn họ tổ kiến thân vệ, sợ là có chút quá yếu. Ha ha, bản vương muốn chính là cái này hiệu quả, tối thiểu nhất tạm thời liền muốn như thế. Lục Phàm cười thần bí, không có quá nhiều giải thích, cái này khiến Tần Quỳnh càng hiếu kỳ. Đi thôi, tại cái này thành chủ phủ bên trong đi dạo một vòng, nhìn xem có không có vật gì tốt. Nói hắn liền đứng dậy hướng phía trước bên ngoài phòng vừa đi, Tần Quỳnh theo sát phía sau. 8 tên huyền xuất võ vệ muốn đi theo, nhưng là bị Lục Phàm đánh ra phía dưới đi nghỉ ngơi. Cái này 8 người dù sao cũng là chính mình cái kia tiện nghi phụ hoàng phái tới, Lục Phàm đối bọn hắn đương nhiên sẽ không có cái gì tín nhiệm. Thời khắc mấu chốt để bọn hắn làm công cụ người là được rồi. Tuy nhiên cái này Bình Xuyên thành rất là cằn cỗi, nhưng thành chủ phủ lại là tuyệt không keo kiệt, thậm chí vô cùng xa hoa. Phía trước nhìn không ra cái gì, thành chủ phủ phía sau lại là hòn non bộ nước chảy, đình đài lâu các, xa hoa không ra bộ dáng. Nhìn lấy những thứ này, Lục Phàm nhịn không được lạnh hừ một tiếng, thành chủ này làm so bản vương cái này thái tử đều dễ chịu. Suy nghĩ một chút tiền thân trong hoàng cung cuộc sống bi thảm, hắn thì cảm động lây có chút oán giận. Nhưng đó là trước kia, về sau chuyện như vậy lại cũng sẽ không phát sinh. Hai người một đường đi dạo, rất nhanh liền đi tới thành chủ phủ hậu viện, nơi này bất ngờ có đơn độc một tòa sân nhỏ. So sánh với thành chủ phủ địa phương khác, nơi này khí tức có chút âm hàn, hoặc là nói âm u, khiến người ta toàn thân không thoải mái. Lục Phàm đang định tiến lên đẩy cửa tiến vào sân nhỏ, Tần Quỳnh lại là đoạt trước một bước che ở trước người hắn, vẻ mặt nghiêm túc nói: "Chủ công, cẩn thận một chút, tựa hồ có chút không thích hợp." Nói Tần Quỳnh bấm tay bắn ra mấy đạo linh quang hướng cửa sân công kích mà đi. Ngay tại cái này mấy đạo linh quang sắp công kích tại trên cửa viện lúc, một cái trong suốt vòng phòng hộ trống rỗng xuất hiện. Phanh! Tần Quỳnh bắn ra mấy đạo linh quang tất cả đều bị cái này trong suốt vòng phòng hộ ngăn lại. Vòng phòng hộ phía trên lóe qua mấy đạo gợn sóng, rất nhanh liền khôi phục bình thường, không có chút nào tổn thương. Chủ công, là trận pháp kết giới, trong viện tử này một bên quả nhiên có vấn đề. Tần Quỳnh vẻ mặt nghiêm túc, Lục Phàm trên mặt lại là hiện ra hiếu kỳ thần sắc. Trận pháp kết giới cũng không phải là vật hi hãn gì, nhưng là xuất hiện ở cái này nho nhỏ Bình Xuyên thành chủ phủ hậu viện, cũng có chút không quá bình thường. Thúc bảo, có thể hay không phá vỡ nó? Chủ công, lui về sau, nhìn mặt tướng phá cái này trận pháp kết giới. Lục Phàm gật gật đầu lui về phía sau khoảng 7-8 mét, Tần Quỳnh từ phía sau lưng rút ra hai thanh kim cương giản hướng về phía trước nhảy lên một cái, phá, nương theo lấy quát to một tiếng. Hai thanh kim cương giản bộc phát ra chướng mắt màu vàng kim quang mang, trực tiếp hướng bao phủ toàn bộ sân nhỏ trận pháp kết giới đập tới, oanh. Chỉ nghe một đạo đinh tai nhức óc tiếng nổ lớn vang lên, bao phủ sân nhỏ trận pháp kết giới trong nháy mắt răng rắc xuất hiện lít nha lít nhít vết nứt. Làm Tần Quỳnh lần thứ hai huy động song khe nện ở tràn đầy vết nứt kết giới phía trên lúc, cái này trận pháp kết giới cũng nhịn không được nữa ầm vang vỡ vụn. Giống, kết giới vỡ vụn nháy mắt, một đạo khiến người ra đầu tê dại tiếng gào thét đột nhiên theo trong sân truyền ra. Tiếp lấy một cái huyết ảnh răng rắc một tiếng phá cửa mà ra, trực tiếp hướng về Lục Phàm vọt tới. Muốn chết, Tần Quỳnh nổi giận gầm lên một tiếng, kim quang lấp lóe kim cương giản trong nháy mắt bị hắn một tay bắn ra mà ra. Xoát, trướng mắt kim quang chớp mắt đã tới, hung hăng đập vào phóng tới Lục Phàm huyết ảnh trên thân. Giống. Tại một đạo phẫn nộ tiếng gào thét bên trong, phóng tới Lục Phàm huyết ảnh trực tiếp bị kim cương giản hung hăng nện bay ra ngoài. Mà đập bay huyết ảnh kim cương giản cũng một lần nữa bay về tới Tần Quỳnh trong tay. Lúc này Lục Phàm cùng Tần Quỳnh mới nhìn rõ đạo hư ảnh này chân thực diện mạo, đều là mặt lộ vẻ kinh hãi. Chỉ thấy đạo này huyết ảnh bất ngờ là một cái hình người quái vật. Có người này bề ngoài, nhưng lại có thật dài răng nanh, trên thân bao trùm lấy tinh mịn lân giáp, ngón tay càng là có dài nửa thước, như là lưỡi dao sắc bén đồng dạng. Mà cái này hình người quái vật toàn thân huyết sắc, liền như là mới từ huyết trì bên trong kéo ra đến giống như. Lục Phàm còn là lần đầu tiên nhìn thấy dạng này quái vật, tâm lý khó tránh khỏi có một tia sợ hãi. Ngay tại hai người nhìn chằm chằm cái này huyết sắc quái vật lúc, nó gào rú một tiếng lần nữa phóng tới Lục Phàm. Trở lại Lục Phàm trước mặt Tần Quỳnh thấy thế khẽ quát một tiếng, lần nữa huy động song khe công kích mà đi. Giống. Cái này quái vật tu vi cũng không cao, tại Tần Quỳnh trước mặt căn bản không có lực phản kích. Nhưng là nó tựa hồ không có bất kỳ cái gì chi giác, mà lại phòng ngự lực cực mạnh, bị đập bay 7-8 lần đều không có bị giết chết. Những cái kia tinh mịn lân giáp như là khải giáp một dạng, vậy mà chặn Tần Quỳnh kim cương giản. Bất quá tại liên tiếp chịu 7-8 lần công kích về sau, cái này hình người quái vật trên người tinh mịn lân giáp cho kim cương giản đánh nát không ít.
Quái vật hình người công kích tần suất càng ngày càng thấp, nhưng vẫn như cũ hung hãn vô cùng, không ngừng phát ra phẫn nộ gào rú, gắt gao nhìn chằm chằm Lục Phàm. Cái này khiến Lục Phàm rất là không hiểu. Gia hỏa này vì sao luôn nhìn ta chằm chằm, chẳng lẽ lại ta cùng nó có thù hay sao? Vừa mới theo trong giá viện một bên lao ra lúc, cái này quái vật thì không nhìn Tần Quỳnh công kích mình, giờ phút này vẫn là một dạng. Đúng lúc này, một đạo chói tai tiếng còi từ phía trước truyền đến. Theo tiếng vang lên, cái này huyết sắc quái dị hồ nhận lấy triệu hoán, trực tiếp từ bỏ công kích bay vọt thoát đi. Tần Quỳnh thấy thế vừa định truy kích, Lục Phàm vội vàng hô, thúc bảo, giặc cùng đường chớ đuổi. Tần Quỳnh nghe vậy lúc này mới từ bỏ truy kích, thân sắc lúng túng về tới Lục Phàm trước mặt. Chủ công, Mạt tướng, yên tâm đi, bản vương không trách ngươi, cái này huyết sắc quái vật có chút quái dị, phòng ngự kinh người, tốc độ cực nhanh, mà lại không cảm giác, bị nó đào tẩu cũng rất bình thường. Tuy nhiên ngoài miệng nói như thế, nhưng Lục Phàm trong lòng vẫn là khiếp sợ không gì sánh nổi. Tần Quỳnh thế nhưng là ngưng hồn cảnh nhất trọng tu sĩ, thực lực không cần nhiều lời, lại không có giết chết cái kia huyết sắc quái vật. Bởi vậy có thể thấy được cái kia huyết sắc quái vật đến cỡ nào khó chơi. Vừa mới nếu không có Tần Quỳnh theo bên người, hắn một người sợ là sớm chết nhanh chóng. Nghĩ như vậy, Lục Phàm tâm lý không khỏi một trận hoảng sợ, đồng thời cũng dâng lên nồng đậm cảm giác cấp bách. Mình bây giờ tu vi quá thấp. Các loại át chủ bài cùng hộ vệ cũng không sánh nổi tự thân tu vi cường đại, cái khác các loại phụ trợ cũng chỉ có thể là phụ trợ mà thôi. Nghĩ tới đây, Lục Phàm hít sâu một hơi, thu liễm suy nghĩ nói, đi thôi, đi bên trong nhìn xem. Nói hắn liền dẫn đầu hướng trước mặt trong viện vừa đi, Tần Quỳnh tay cầm kim cương giản theo sát lấy, ánh mắt cảnh giác vô cùng đánh giá bốn phía. Đi vào sân nhỏ, âm u vô cùng hàn khí đập vào mặt, còn có một cỗ nồng đậm mùi máu tươi. Trên mặt đất có đại lượng vết máu khô khốc, vết máu đỏ thẫm, rõ ràng không phải lần một lần hai hình thành. Trừ cái đó ra, sân nhỏ nơi hẻo lánh còn có không ít thi hài xương cốt. Không phải hung thú loại thi hài, mà chính là người thi hài, cơ hồ đều là tàn khuyết. Ngay tại Lục Phàm nhíu mày đánh giá đây hết thảy lúc, Tần Quỳnh vẻ mặt nghiêm túc trầm giọng nói: "Chủ công, vừa mới quái vật kia khả năng cũng là trong truyền thuyết huyết khôi lỗi." Huyết khôi lỗi? Không sai, cũng là huyết khôi lỗi, loại này huyết khôi lỗi là đem bình thường tu sĩ cứ thế mà thuần phục tra tấn luyện hóa đi ra. Một số tà ác vô cùng tu sĩ tự thân thiên phú có hạn, chiến lực không đủ, sau đó thì biết luyện chế huyết khôi lỗi. Dùng thuần dưỡng hung thú thủ đoạn, luyện chế pháp bảo phương pháp, đem một số có đặc thù thiên phú tu sĩ nuôi nhốt luyện hóa. Bức bách bọn họ nuốt sống tu sĩ huyết nhục cùng với khác thủ đoạn đến cưỡng ép tăng cao tu vi. Đồng thời dùng các loại tài liệu cùng động vật hài cốt đến thối luyện hắn nhục thân, đem làm trở thành pháp bảo một dạng luyện chế. Đi qua vô số lần thuần dưỡng luyện hóa về sau, những tu sĩ này liền sẽ mất đi bình thường lý trí, biến thành tàn nhẫn khát máu huyết khôi lỗi. Huyết khôi lỗi đi qua vô số lần tàn phá luyện hóa, sớm đã không có bất kỳ cái gì chi giác, mà lại tự thân dung hợp các loại tài liệu, cho nên đao thương bất nhập, bách độc bất xâm, rất khó đem giết chết. Nói đến chỗ này, Tần Quỳnh cau mày trầm giọng nói, chỉ bất quá huyết khôi lỗi luyện chế phương pháp rất ít lưu truyền, mà lại luyện chế cực kỳ khó khăn, tu sĩ tầm thường căn bản luyện chế không ra. Nghe Tần Quỳnh giảng thuật, Lục Phàm ánh mắt híp lại, nhớ tới vừa mới cái kia đạo tiếng còi. Trước đó hắn không biết được những thứ này, cũng không có để ý, nhưng lúc này hắn hiểu được. Cái kia đạo tiếng còi cũng là khống chế huyết khôi lỗi người thổi lên, biết huyết khôi lỗi không làm gì được chính mình bọn người, cho nên kịp thời trốn. Nghĩ tới đây, Lục Phàm trong lòng nhất thời sát ý nảy sinh. Cái này huyết khôi lỗi ở chỗ này, khẳng định cùng Bình Xuyên thành thành chủ có liên quan, ngược lại để tên kia chết quá sảng khoái. Như thế suy tư lúc, bên ngoài viện một bên truyền đến tiếng bước chân dồn dập, tiếp lấy cái kia 8 tên huyền võ vệ vọt vào. Thái tử điện hạ. Không giống nhau cầm đầu huyền võ vệ mở miệng, Lục Phàm liền thở một hơi thật dài trầm giọng nói: "Cẩn thận điều tra nơi này, nhìn xem có hay không mật đạo hoặc là cái khác dị thường địa phương." Vâng. Tiếng nói vừa ra, 8 cái huyền võ vệ lúc này bắt đầu tra xét rõ ràng cái viện này cùng trong viện một bên 4 cái gian phòng. Không đến mấy hơi thở công phu, nhà chính bên trong thì truyền đến tiếng gọi ầm ĩ, "Điện hạ, nơi này có mật đạo." Nghe được tiếng gọi ầm ĩ, Lục Phàm không có chút gì do dự, bước nhanh hướng nhà chính đi vào, Tần Quỳnh theo sát phía sau. Đi vào nhà chính về sau, bất ngờ nhìn đến nơi hẻo lánh có một cái mở ra thông đạo, khiến người ta buồn nôn nồng đậm mùi máu tươi theo bên trong phát ra. Lục Phàm thấy thế lông mày nhíu lại, nhìn về phía phát hiện thông đạo cái này huyền võ vệ. "Đây là ngươi mở ra?" Cái này huyền võ vệ lắc đầu, khởi bẩm thái tử điện hạ, thuộc hạ lúc đi vào cái lối đi này thì ở vào mở ra trạng thái.
Lục Phàm nghe vậy gật gật đầu, đi xuống xem một chút. Nhận được mệnh lệnh, cái này huyền võ vệ dẫn đầu đi vào cái lối đi này, Lục Phàm cùng Tần Quỳnh theo sát phía sau. Tại quanh co khúc khuỷu trong thông đạo gạt hai cái chỗ ngoặt về sau, trước mặt bỗng nhiên xuất hiện một cái to lớn lòng đất không gian. Nhìn đến chỗ này lòng đất không gian tình cảnh về sau, Lục Phàm sắc mặt trong nháy mắt âm trầm như băng, song quyền chăm chú nắm cùng một chỗ, bên cạnh Tần Quỳnh càng là hai mắt phun lửa, trực tiếp nhịn không được giận mắng lên tiếng. Đáng chết xúc sinh. Chỉ thấy cái này dưới lòng đất không gian bên trong có lấy đại lượng hài cốt, mà lại tất cả đều là hài đồng hài cốt. Trong đó còn có mười mấy bộ tàn khuyết trẻ sơ sinh thi thể, bị gặm ăn một nửa, xem ra cũng liền cái này 1-2 ngày sự tình mà thôi. Người trong bóng tối không ngừng dùng tu sĩ huyết nhục tới nuôi dưỡng huyết khôi lỗi, hơn nữa còn dùng trẻ sơ sinh hài đồng tới nuôi dưỡng. Lục Phàm hít sâu một hơi, cưỡng chế tâm lý ngút trời sát ý cùng lửa giận, đi vào cái này tràn ngập gai mũi mùi máu tươi dưới lòng đất không gian. Dẫm tại máu tươi nhuộm đỏ trên mặt đất, nhìn lấy những thứ này tàn khuyết trẻ sơ sinh hài đồng hài cốt, Lục Phàm thân thể đang run rẩy. Tu luyện giới hoàn toàn chính xác tàn khốc vô cùng, nhưng là còn sót lại nhân tính. Mà tự dưỡng huyết khôi lỗi người đã không thể xưng là người, thậm chí ngay cả súc sinh cũng không bằng. Như thế diệt tuyệt nhân tính đồ vật, thật sự là đáng chết. Giờ phút này Lục Phàm tâm lý sát ý nồng đậm đến cực hạn, hắn chưa từng có như thế thống hận chán ghét qua một người. Hắn một câu cũng không có nói, trực tiếp quay người rời khỏi nơi này. Hắn không dám ở nơi này tiếp tục ở lại, bởi vì lo lắng cho hắn chính mình không cách nào ngăn chặn tâm lý lửa giận cùng sát ý. Một lần nữa trở lại trong viện một bên, Lục Phàm trọn vẹn hít sâu tốt mấy hơi thở, mới cưỡng ép để cho mình tỉnh táo lại. Hai con mắt của hắn rất bình tĩnh, nhưng là con người chỗ sâu lại bắn ra không cách nào nói rõ hung quang cùng sát ý. Xem ra muốn tổ kiến một cái thuộc tại chính mình tình báo thế lực. Lục Phàm tâm lý âm thầm hạ quyết tâm, cũng không quay đầu lại rời đi cái nhà này về tới phòng trước. Một đường lên Lục Phàm không có nói nửa câu, Tần Quỳnh cũng là như thế, 8 tên huyền võ vệ đồng dạng không nói một lời. Chỉ bất quá mặc kệ là Tần Quỳnh vẫn là 8 tên huyền võ vệ, trên thân đều tản ra làm người sợ hãi sát ý. Đi vào phòng trước sau khi ngồi xuống, Lục Phàm nội tâm đối cái kia chí cao vô thượng vị trí càng khát vọng bức thiết. Bản vương nhất định muốn đăng lâm chí tôn chi vị. Chỉ có ngồi lên vị trí kia, nắm giữ cũng đủ lớn quyền lợi cùng thế lực, hắn có thể dựa theo tâm tư của mình đi làm việc. Liền như là vừa mới nhìn đến một màn kia. Không có thực lực, không có thế lực, hắn chỉ có thể nhìn, chỉ có thể trơ mắt để tên xúc sinh kia không bằng đồ vật đào tẩu. Đang lúc hắn âm thầm hạ quyết tâm lúc, trong đầu truyền đến mấy đạo hệ thống nhắc nhở âm thanh. Đinh, phát động nhiệm vụ chính tuyến, trở thành đại càn chi chủ, nhiệm vụ khen thưởng, cao cấp triệu hoán thẻ 1 tấm, sơ cấp triệu hoán thẻ 2 tấm, tùy cơ quân đoàn triệu hoán thẻ 1 tấm, mở khóa thẻ 3 tấm, lịch luyện thẻ 2 tấm, tùy cơ tích phân thẻ 1 tấm. Ghi chú, nhiệm vụ này thời gian hạn chế vì 3 năm. Đinh, ký chủ phải chăng nhận lấy nhiệm vụ. Cái này hai đạo thanh âm nhắc nhở để Lục Phàm có chút kinh ngạc, chuyện gì xảy ra? Đinh, ký chủ muốn làm hoặc là cần việc cần phải làm, cùng ký chủ có liên quan hết thảy, đều sẽ tùy cơ phát động hệ thống nhiệm vụ. Thì ra là thế, Lục Phàm bừng tỉnh đại ngộ nhẹ gật đầu, cái kia không nhận lấy nhiệm vụ hoặc là kết thúc không thành nhiệm vụ, có hay không trừng phạt? Đinh, không nhận lấy nhiệm vụ không có trừng phạt, nhận lấy nhiệm vụ chưa hoàn thành, phát động nhiệm vụ mới tỷ lệ sẽ từng bước giảm nhỏ, vượt qua nhiệm vụ hạn định thời gian, nhiệm vụ khen thưởng hủy bỏ. Đợi hệ thống giải thích một phen, Lục Phàm không chút do dự nhận lấy cái này nhiệm vụ chính tuyến. Thời gian 3 năm, đầy đủ. Huống chi cái này nhiệm vụ chính tuyến khen thưởng quá phong phú, để hắn vô cùng đỏ mắt, tự nhiên không thể cự tuyệt. Một đêm thời gian chớp mắt mà qua. Lục Phàm ngồi tại thành chủ phủ phòng trước suy nghĩ sự tình, Vương Hồn ý cười đầy mặt bước nhanh đến. Chủ công, bên ngoài phủ hội tụ bách tính nhiều lắm, đều muốn gia nhập quân đội đi theo, vì chủ công hiệu lực, muốn hay không? Vương Hồn lời còn chưa nói hết, Lục Phàm thì khoát tay áo, thì chiêu 100 cường tráng là được, đến mức còn lại cường tráng tu sĩ, nếu là bọn hắn nguyện ý, thì để bọn hắn tạm thời thêm vào Bình Xuyên thủ vệ quân. Vâng, nửa canh giờ về sau, Vương Hồn lần nữa đi vào phòng trước, chủ công, 100 cường tráng tu sĩ đã tại bên ngoài chờ. Tiếp lấy không giống nhau Lục Phàm hỏi thăm, hắn liền chủ động giới thiệu nói, chủ công, cái này 100 cường tráng tu sĩ bên trong, đoán thể cảnh tu sĩ 74 tên, luyện khí cảnh tu sĩ 26 tên, tu vi cao nhất người là luyện khí cảnh lục trọng. Tối cường giả mới luyện khí cảnh lục trọng a. Lục Phàm trên mặt hiện ra thần sắc thất vọng. Ngắn ngủi thất vọng sau hắn cũng bình tĩnh trở lại. Dù sao Bình Xuyên thành chỉ là một cái thành nhỏ thôi, tu sĩ số lượng cũng không nhiều, cường giả đã ít lại càng ít.
có thể có 26 tên luyện khí cảnh tu sĩ thêm vào, đã coi như là tốt vô cùng. Nghĩ tới đây, Lục Phàm thở nhẹ một hơi nói, đi thôi, đi ra xem một chút. Nói hắn liền hướng phía trước bên ngoài phòng vừa đi, Tần Quỳnh cùng Vương Hồn theo sát phía sau. Đi vào phòng trước bên ngoài, bất ngờ có 100 tên tinh tráng hán tử chỉnh chỉnh tề tề đứng thẳng, Hạ Hầu Uy đứng tại phía trước nhất. Nhìn đến Lục Phàm, Hạ Hầu Uy mang theo cái này 100 tên tinh tráng hán tử quỳ một chân trên đất, mặt mũi tràn đầy hưng phấn cùng kêu lên hò hét. Bái kiến thái tử điện hạ. Âm như bôn lôi, khí như cầu vồng, 100 người cùng kêu lên hò hét, thanh thế to lớn vô cùng. Đối mặt tình cảnh này, Lục Phàm bình tĩnh nội tâm cũng không nhịn được rung chuyển, song quyền nắm thật chặt cùng một chỗ. Đây chỉ là 100 người thôi, vẫn chỉ là phổ thông 100 người. Nếu là ngàn người, vạn người, 10 vạn người, 100 vạn người, như vậy cái kia là bực nào hùng vĩ rung động tràng cảnh. Hô! Lục Phàm hít sâu một hơi, cưỡng ép đè xuống tâm lý xao động, nhìn lên trước mặt 100 người cất cao giọng nói, bình thân, tạ điện hạ. Đợi Hạ Hầu Uy cùng 100 tên cường tráng sau khi đứng dậy, thân mặc áo giáp Trương Hổ bước nhanh đi tới Lục Phàm trước mặt. Bái kiến điện hạ. Trương Hổ, bản vương hôm nay thì xuất phát, cái này Bình Xuyên thành thì giao cho ngươi, hy vọng ngươi đừng để bản vương thất vọng. Mặt tướng tuân lệnh. Trương Hổ cung kính hành lễ, tiếp lấy liền ôm quyền cười nói, điện hạ, mặt tướng không có cái gì có thể cầm ra lễ vật, cho nên ở bên ngoài phủ chuẩn bị 110 thớt tráng mã, xem như mặt tướng một phần không quan trọng tâm ý, mong rằng điện hạ chớ trách. 110 thớt tráng mã, Lục Phàm mặt lộ vẻ kinh ngạc, lúc này hướng thành chủ phủ cửa lớn đi đến, những người còn lại theo sát phía sau. Đi vào thành chủ phủ ngoài cửa, quả nhiên có 100 tên thủ quân nắm 110 thớt tráng mã chỉnh tề chờ đợi, hấp dẫn vô số dân chúng tu sĩ xem chừng. Nhìn lấy cái này 110 thớt màu lông không đồng nhất tráng mã, Lục Phàm tâm lý thoáng có chút phức tạp. Bình Xuyên thành cằn cỗi vô cùng, có thể tìm ra nhiều như vậy tráng mã đúng là không dễ, phần này tâm ý không coi là nhỏ. Trương Hổ, phí tâm, Lục Phàm mặt lộ vẻ vui mừng vỗ vỗ Trương Hổ bả vai. Đã ngươi đưa tới, này bản vương cũng không khách khí, chờ triều đình phái tới mới thành chủ về sau, ngươi liền trực tiếp đến Bắc Cảnh tìm kiếm bản vương. Đa tạ điện hạ. Một phen cáo biệt về sau, Lục Phàm cũng không muốn chậm trễ thời gian. Lúc này mang theo Tần Quỳnh 3 người cùng 8 tên huyền võ vệ cùng 100 tên tinh tráng hán tử lên đường xuất phát. Rời đi Hoàng Đô lúc, chỉ có hắn cùng hơn 10 người lòng mang ý đồ xấu sát thủ. Nhưng giờ phút này bên cạnh hắn có Tần Quỳnh, Hạ Hầu Uy, Vương Hồn, còn có 8 tên huyền võ vệ cùng 100 tên tinh tráng hán tử. Tuy nhiên tránh thức trung tâm chỉ có Tần Quỳnh 3 người, nhưng Lục Phàm đã rất hài lòng. Ngàn kiến tha lâu cũng đầy tổ. Lúc này hắn đã bước ra gian nan nhất bước đầu tiên, tiếp sau đến lộ trình, hắn chẳng sợ hãi. Ngay tại Lục Phàm mang theo đội ngũ trùng trùng điệp điệp rời đi Bình Xuyên thành lúc, Bình Xuyên thành phát sinh sự tình cũng theo đó truyền đến rất nhiều người có quyết tâm trong lỗ tai một bên, Đại Càn Hoàng cung, Thái Hòa điện. Càn Hoàng Lục Chính trong tay vuốt vuốt một cái thông tin ngọc giản, trong mắt lóe ra ngạc nhiên vui mừng thần sắc. Chẳng lẽ tiểu tử thúi này trước kia thật sự là tại giấu rốt không thành, liền trẫm đều bị hắn cho lừa gạt. Trẫm ngược lại muốn nhìn xem, ngươi tên tiểu tử thúi này có thể cho trẫm mang đến cái gì đại kinh hỉ. Mặt lộ vẻ ý cười tự nói một tiếng, trong tay hắn thông tin ngọc giản hóa thành bột phấn. Lúc này ngoài điện truyền đến tiếng bước chân, tiếp lấy ngự tiền thanh âm của thái giám truyền vào. Bệ hạ, Dự vương, Tề vương, Ngụy vương cầu kiến. Lục Chính nghe vậy lông mày nhíu lại, hơi có chút thất vọng lắc đầu, vẫn là không giữ được bình tĩnh à. Để bọn hắn vào đi. Vâng, ngự tiền thái giám bên ngoài hành lễ, nghỉ liền cao giọng tuyên chỉ gọi đến. Tuyên Dự vương, Tề vương, Ngụy vương nhập điện yết kiến. Một lát sau, người mặc màu thạch thanh mãng bào Dự vương, Tề vương cùng Ngụy vương đi vào Thái Hòa điện quỳ long án trước. Nhi thần khấu kiến phụ hoàng, miễn lễ, tạ phụ hoàng. Một phen quỳ bái sau khi hành lễ, Dự vương, Tề vương cùng Ngụy vương 3 người lúc này mới đứng lên. Đứng dậy 3 người đưa mắt nhìn nhau, ai cũng không muốn trước tiên mở miệng nói chuyện, dùng ánh mắt ra hiệu lẫn nhau mở miệng. Nhìn đến 3 người cái dạng này, vốn là có chút thất vọng Lục Chính càng là bất mãn, lúc này thản nhiên nói. Nếu là không có chuyện gì, cái kia liền trở về tu luyện đi, không nên ở chỗ này lãng phí thời gian. Lời này vừa nói ra, Dự vương Lục Hằng ánh mắt hơi có vẻ âm trầm nhìn hai cái đệ đệ liếc một chút, lúc này mới ôm quyền nói. Phụ hoàng, Nhi thần cùng 2 vị đệ đệ tới đây, ngoại trừ hướng phụ hoàng thỉnh an bên ngoài, còn có một chuyện muốn trưng cầu phụ hoàng ý kiến. Lục Chính lông mày nhíu lại không nói gì, chỉ là thần sắc bình thản nhìn lấy 3 cái nhi tử. Thái độ như vậy để Lục Hằng 3 người vô cùng khẩn trương. Nhưng là nghĩ đến bọn họ vừa mới nhận được tin tức về sau,
Lục Hằng lúc này cắn răng một cái, quỳ một chân trên đất nói: "Phụ hoàng, Thái tử Hoàng huynh ra ngoài nhậm chức vì phụ hoàng phân ưu giải nạn, Nhi thần tuy nhiên bất tài, nhưng là cũng muốn vì phụ hoàng chia sẻ một hai." Đợi Dự Vương Lục Hằng tiếng nói vừa ra, Tề Vương Lục Lâm cùng Ngụy Vương Lục Hoàn cũng theo quỳ một chân trên đất mở miệng nói: "Nhi thần nguyện ý cùng Thái tử Hoàng huynh một dạng, vì phụ hoàng phân ưu giải nạn, hướng phụ hoàng ân chuẩn." Trước đó bọn họ cũng không có đem bị lưu đày Bắc cảnh Thái tử Lục Phàm để vào mắt, bất quá là một cái phế vật thôi. Nhưng là theo sắc phong Lục Phàm ý chỉ hạ đạt, tăng thêm Lục Phàm tại Bình Xuyên thành bên trong hành động về sau, bọn họ ngồi không yên. Bọn họ cùng Lục Chính có đồng dạng suy đoán, đều cảm thấy Lục Phàm trước kia là tại giấu rốt. Tuy nhiên Lục Phàm không cách nào tu luyện là thật, nhưng bọn hắn y nguyên không cách nào lạnh nhạt tự nhiên đợi tại Hoàng Đô. Hoàng Đô có phụ hoàng tại, bọn họ vĩnh viễn lật không nổi cái gì sóng to gió lớn. Trước đó tất cả mọi người một dạng, ngược lại là không quan trọng. Nhưng lúc này tên phế vật kia thái tử đều chấp trưởng quận thủ vị trí, nắm giữ 5.000 thân binh quyền lực, càng là tại Bình Xuyên thành trừng ác dương thiện thu nạp dân tâm. Cái này để bọn hắn trong nháy mắt đã nhận ra cảm giác nguy cơ, tự nhiên không muốn tại Hoàng Đô ngồi chờ chết. Ha ha, tốt, rất tốt, các ngươi ngược lại là có lòng, vậy mà có thể chủ động nghĩ đến vì trẫm phân ưu. Lục Chính cười nói ra lời nói này về sau, Lục Hằng ba người nhất thời thân thể run lên, vội vàng nói: "Phụ hoàng, Nhi thần, đi, đã các ngươi muốn ra ngoài, cái kia trẫm thì cho các ngươi một cái cơ hội." Lời này vừa nói ra, Lục Hằng ba người bỗng nhiên ngẩng đầu, trên mặt hiện ra không dám tin thần sắc. "Phụ hoàng, ngài, trẫm cho các ngươi thời gian nửa năm sau trở về Hoàng Đô tham gia thiên kiêu thi đấu. Nếu như các ngươi có thể tại thiên kiêu thi đấu bên trong rực rỡ hào quang, trẫm thì ban cho các ngươi thống binh chi quyền, chấp trưởng mỗi người đất phong, có thể tự do lui tới tại Hoàng Đô." Theo hai câu tất này quanh quẩn trong điện, Lục Hằng ba người nhất thời kích động sắc mặt đỏ lên, thân thể không bị khống chế run rẩy lên. Bọn họ không nghĩ tới phụ hoàng vậy mà đáp ứng, hơn nữa còn cho bọn hắn dạng này một cái hứa hẹn. Hoàn toàn nằm ngoài dự đoán của bọn họ. Nhi thần khấu tạ phụ hoàng. Lục Hằng ba người vô cùng kích động, hai đầu gối quỳ xuống đất dập đầu tạ ơn. "Chớ nóng vội tạ ơn, trẫm còn không có nói thất bại hậu quả đây, nếu như các ngươi tại thiên kiêu thi đấu bên trong bị thua, về sau thì thành thật thật đợi tại Hoàng Đô, gãy mất những cái kia loạn thất bát tao liên hệ." Nói xong lời cuối cùng, Lục Chính sắc mặt vô cùng nghiêm túc, đánh ý vị không cần nói cũng biết. Lục Hằng ba thân thể người chấn động, biết được bọn họ hành động đều tại phụ hoàng trong khống chế, tâm lý cuồng hỉ kích động trong nháy mắt biến thành hoảng sợ. Nhưng mà chẳng kịp chờ bọn họ giải thích, Lục Chính liền khoát tay áo nói: "Đi xuống đi, chờ ý chỉ đến lập tức ly đồ." "Nhi thần tuân chỉ." Kinh hồn không chừng Lục Thần ba người dập đầu hành lễ, tiếp lấy liền đứng dậy hướng đi ra ngoài điện. Ngay tại ba người sắp đi ra ngoài điện thời điểm, Lục Chính thanh âm lần nữa truyền đến: "Có câu nói các ngươi ba cái nhớ kỹ, đại càn là Lục gia chúng ta đại càn, quyết không cho phép ngoại nhân nhúng chàm. Bất kể như thế nào tranh đấu, phòng tuyến cuối cùng không thể đụng vào, đây là trẫm đối với các ngươi lời khuyên, cũng hy vọng các ngươi đừng cho vi phu thất vọng." Chung quy là chính mình loại, Lục Chính ở trong lòng bất đắc dĩ thở dài. Lục Hằng ba người nghe được lần này lời khuyên hậu thân thể chấn động, cúi đầu đi ra Thái Hòa điện. Đưa mắt nhìn ba người rời đi, Lục Chính lắc đầu, cầm lấy trên bàn chính vụ ngọc giản nhìn lại. Mà đi ra Lục Hằng ba người quay đầu nhìn Thái Hòa điện liếc một chút, trên mặt đều là hiện ra không hiểu thần sắc phức tạp. Ba người người nào cũng không nói gì, liếc nhau sau mỗi người rời đi, như là người xa lạ đồng dạng. Tề Vương phủ, phòng trước đại điện. Lục Cẩm khoanh chân ngồi tại bồ đoàn bên trên nhắm mắt tu luyện, quanh thân linh khí vờn quanh, đỉnh đầu huyết khí dâng trào. Trương Kha đi vào phòng trước thấy cảnh này, liền đứng ở bên cạnh yên tĩnh chờ đợi. Một lát sau, Lục Cẩm mở hai mắt ra, há mồm phun ra một ngụm chọc khí, thu liễm linh lực huyết khí đứng lên. Tình huống như thế nào, bản vương ba cái kia đệ đệ có phải hay không bị phụ hoàng của mắng một trận cho đuổi đi? Bẩm điện hạ, bệ hạ không chỉ có không có răn dạy Dự Vương ba người, ngược lại đáp ứng thỉnh cầu của bọn hắn, cho phép bọn họ tiến về đất phong. Nguyên bản trên mặt ý cười Lục Cẩm nghe nói như thế nhất thời biến sắc, ngươi nói cái gì? Phụ hoàng hắn đã đáp ứng. Tựa như điện hạ, chẳng mấy chốc sẽ có chỉ ý. Đạt được Trương Kha khẳng định trả lời chắc chắn, Lục Cẩm nhất thời mày nhăn lại, thân sắc âm tình bất định đi đến chủ vị ngồi xuống. Nói rõ chi tiết nói. Đúng, điện hạ. Trương Kha cung kính sau khi gật đầu tại một bên ngồi xuống, nói rõ chi tiết lên vừa mới theo Ngự Tiền Thái giám chỗ đó có được tin tức. Hoàng Đô phát sinh mọi chuyện Lục Phàm đều không biết. Rời đi Bình Xuyên thành về sau, hơn trăm người đội ngũ liền trùng trùng điệp điệp tiếp tục hướng bắc cảnh Hán Dương thành phương hướng tiến đến.
Thú xa trong xe một bên, Lục Phàm ngồi xếp bằng, chính đang suy tư đến Bắc Cảnh về sau nên như thế nào thận trọng từng bước. Đúng lúc này, phía trước cách đó không xa truyền đến tiếng la giết cùng tiếng đánh nhau, nhất thời đem Lục Phàm theo suy nghĩ trong trạng thái gọi tỉnh lại. Chuyện gì xảy ra, chẳng lẽ lại có sát thủ tập kích hay sao? Lục Phàm nhíu mày, trong mắt hiện ra nghi hoặc thần sắc. Trước đó bên cạnh mình không có người nào tay, ám sát thì cũng thôi đi. Hiện tại bên cạnh mình có hơn trăm người, còn dám tới ám sát, cái này không phải là tìm chết sao? Đang lúc hắn dự định hỏi thăm thời điểm, Tần Quỳnh thanh âm thì dẫn đầu truyền vào Chu Công, phía trước có hai phe nhân mã đang chém giết lẫn nhau, chúng ta ở chỗ này chờ vẫn là. Hai phe nhân mã chém giết, Lục Phàm nghi hoặc tự nói một tiếng, lúc này phân phó nói. Vậy liền ban đầu chờ đợi một lát đi. Hắn không phải thánh nhân, dính đến tự thân lợi ích, đồng thời đối tự thân có chỗ tốt sự tình, hắn nguyện ý đi làm. Nhưng là cùng chính mình không liên quan, đồng thời không có bất kỳ cái gì chỗ tốt lợi ích sự tình, vậy hắn cũng sẽ không tùy tiện đi lẫn vào. Vâng, theo Lục Phàm ra lệnh một tiếng, hơn trăm người đội ngũ ngừng lại, phía trước hai phe nhân mã vẫn còn tiếp tục chém giết. Trong đó một phương rõ ràng ở thế yếu, không đến thời gian qua một lát cũng chỉ còn lại có một tên tóc trắng lão giả cùng một thiếu nữ. Mắt nhìn đối phương lần nữa đánh tới, tóc trắng lão giả trực tiếp nắm lấy thiếu nữ bả vai hướng Lục Phàm một hàng vọt tới. Đội ngũ phía trước nhất Hạ Hầu Uy thấy thế nhất thời quát lên một tiếng lớn, đứng lại, còn dám tiến lên một bước, giết không tha. Hét to đồng thời, Hạ Hầu Uy bộc phát ra khủng bố sát ý, tóc trắng lão giả thấy thế vội vàng dừng thân hình ôm quyền nói: "Vị này tướng quân, lão phu là Bình Tây Vương phủ khách khanh trưởng lão, vị này là Bình Tây quận chúa, chúng ta tao ngộ kẻ trộm đánh giết, mong rằng tướng quân xuất thủ chém giết kẻ trộm." Tóc trắng lão giả tận lực nâng lên thanh âm, cho nên thú xa trong xe một bên Lục Phàm cũng nghe rõ ràng. Bình Tây quận chúa, Lục Phàm lông mày nhíu lại, đây không phải là bản vương tiện nghi biểu muội a? Đại Càn hoàng triều ngoại trừ Càn hoàng Lục Chính bên ngoài, còn có 4 vị trấn thủ vương gia. Bình Đông Vương Lục Văn Hổ, Bình Nam Vương Lục Thế Phương, Bình Tây Vương Lục Tuyết Long cùng Bình Bắc Vương Lục Thiếu Khanh. 4 vị trấn thủ vương gia được xưng là Đại Càn tứ vương, phân biệt trấn thủ tại Đại Càn Đông Nam Tây Bắc, thống soái tứ đại quân đoàn. Bởi vì tứ vương cùng tứ đại quân đoàn nguyên nhân, Đại Càn biên cảnh cũng coi như vô cùng vững chắc. Thẳng đến 20 năm trước trấn Bắc Vương thần bí biến mất, toàn bộ Bắc cảnh lâm vào một mảnh hỗn loạn, lớn nhỏ thế lực thừa cơ phản loạn, Thiên Võ Man Tử càng là xua binh xâm lấn, Bắc cảnh tràn ngập nguy hiểm. May ra trấn Bắc quân tả tướng quân Cổ Thiết Phong cường thế trấn sát một nhóm lớn làm loạn người, lại xuất lĩnh trấn Bắc quân phản kích Thiên Võ Man Tử, cái này mới dừng phản loạn. Bởi vì cái này nguyên nhân, Lục Phàm đối trấn Bắc Vương Lục Thiếu Khanh, cũng chính là mình ngũ thúc có nghe thấy. Bất quá đối với tứ thúc Bình Tây Vương hắn đổ là không có cái gì kỹ càng hiểu rõ, chỉ biết là hắn có một cái độc nữ. Bình Tây quận chúa, Lục Vô Song. Những thứ này suy nghĩ trong đầu nhanh chóng lóe qua, Lục Phàm vén rèm lên đi ra. Đứng tại càng xe phía trên, hắn liếc một chút liền thấy được cái kia sắc mặt trắng bệch tuyệt sắc thiếu nữ. Ngay tại Lục Phàm nhìn về phía mình tiện nghi biểu muội lúc, truy sát hai người hơn 10 người hắc bào sát thủ cũng đi tới trùng trùng điệp điệp trước mặt. Đối mặt hơn trăm người đội ngũ, cái này hơn 10 người hắc bào sát thủ vậy mà không có chút nào e ngại, giết. Người cầm đầu một tay phất lên, hơn 10 người sát thủ hướng thẳng đến Vương phủ khách khanh trưởng lão cùng Lục Vô Song đánh tới. Gặp những sát thủ này còn dám động thủ, Hạ Hầu Uy nhất thời giận quát một tiếng, muốn chết. Gầm thét đồng thời, cả người theo trên lưng ngựa nhảy lên một cái, trong tay thủy hỏa đoạt hồn thương tùy theo quét ngang mà ra. Phốc phốc, trường thương như rồng, trong nháy mắt xuyên thủng hai tên sát thủ lồng ngực, máu tươi phun ra ngoài. Hạ Hầu Uy một tay phất lên, hai cái sát thủ trong nháy mắt bị mũi thương chọn bay ra ngoài, trên không trung nổ tung thành xương máu. Trăm tên lâm thời hộ vệ giờ phút này cũng ào ào tế ra pháp bảo bắt đầu vây công những sát thủ này. Lục Phàm cũng không có động thủ, thì bình tĩnh như vậy lạnh nhạt đứng tại càng xe chi nhìn lên. Đương nhiên, ánh mắt của hắn thủy chung rơi vào tiện nghi biểu muội Vô Song quận chúa trên thân. Không đến thời gian qua một lát, hơn 10 người hắc bào sát thủ đều bị chém giết, không có để lại một người sống. Lục Phàm theo càng xe phía trên nhảy xuống, tại Tần Quỳnh cùng 8 tên huyền võ vệ hộ vệ dưới đi tới sắc mặt trắng bệch Vô Song quận chúa trước mặt. Không giống nhau Lục Phàm mở miệng, tóc trắng lão giả liền quỳ một chân trên đất nói, Ngô Duy bái kiến thái tử điện hạ. Há, ngươi biết bản vương? Ngô Duy lắc đầu, ôm quyền giải thích nói, lão nô không biết thái tử điện hạ, nhưng là nhận biết huyền võ vệ, mà lại thái tử điện hạ sắc phong ý chỉ truyền khắp Đại Càn, cho nên ngươi ngược lại là có chút nhãn lực, đứng lên đi. Lục Phàm từ chối cho ý kiến nhẹ gật đầu. Đa tạ thái tử điện hạ. Ngô Duy tạ lễ sau đứng dậy,
đồng thời từ trong ngực móc ra một khối màu vàng kim ngọc bài, hai tay đưa cho Lục Phàm. Thái tử điện hạ, đây là Bình Tây Vương phủ tín vật, xin ngài xem qua. Lục Phàm tiếp nhận màu vàng kim ngọc bài, tra nhìn một chút, liền xác nhận là Bình Tây Vương phủ thân phận ngọc bài. Đem ngọc bài giao cho Ngô Duy về sau, Lục Phàm nhìn về phía khuôn mặt trắng bệch Lục Vô Song. Cái kia ngươi chính là bản vương biểu muội Vô Song quận chúa. Vô Song đa tạ hoàng huynh ân cứu mạng. Lục Vô Song hạ thấp người hành lễ, trên mặt còn mang theo chưa tỉnh hồn bối rối thần sắc sợ hãi. Nhìn lên trước mặt tiện nghi biểu muội, Lục Phàm mặt ngoài lộ ra ý cười, tâm lý lại là âm thầm cười lạnh. Hoàng gia thật đúng là không có một cái nào đơn giản mặt hàng. Vừa mới theo trong xe một bên, sau khi ra ngoài, hắn vẫn tại quan sát cái này tiện nghi biểu muội. Nhìn từ bề ngoài nàng rất hoảng sợ, trên thực tế lại là phi thường bình tĩnh, hoảng sợ bối rối đều là giả vờ. Nhất là vừa mới đi đến trước mặt lúc, hắn thấy rõ cái này tiện nghi biểu muội trong mắt lóe lên một tia khinh thường, trào phúng cùng chán ghét. Tuy nhiên chút ít này biểu lộ chớp mắt là qua, nhưng là lại không gạt được hắn ánh mắt. Đương nhiên, càng quan trọng hơn vẫn là cái này tiện nghi biểu muội tu vi. Tu vi thật sự rõ ràng là ngưng nguyên cảnh nhất trọng, nhưng hiển lộ ra tu vi chỉ có luyện khí cảnh nhất trọng mà thôi, ẩn giấu đi dòng dã một cái đại cảnh giới. Mà lại chính mình cái này tiện nghi biểu muội ẩn giấu tu vi thủ đoạn thật không đơn giản, rất rõ ràng lừa qua tất cả mọi người. Nếu không phải là mình có hệ thống, chỉ sợ cũng không cách nào xem thấu hắn tu vi thật sự. Hoàng muội khách khí. Lục Phàm thần sắc không đổi, cười lắc đầu, tiếp lấy liền dò hỏi. Hoàng muội có biết những sát thủ này lai lịch thân phận, mặt khác hoàng muội không tại Tây Cảnh đợi, chạy đến nơi đây tới làm cái gì? Hỏi thăm đồng thời, Lục Phàm quan sát đến tiện nghi biểu muội thần sắc biến hóa. Ta cũng không biết bọn họ là ai, chúng ta nguyên bản định là muốn đi trước hoàng đô. Nhưng là trên đường lọt vào những sát thủ này tập kích truy sát, lúc này mới một đường trốn đến nơi này, phụ vương an bài thị vệ tất cả đều bị giết. Nếu không phải ở chỗ này gặp phải hoàng huynh, ta sợ là giữ nhiều lành ít. Nói đến đây, Lục Vô Song hốc mắt phiếm hồng, vậy mà trực tiếp rơi lệ, một bộ làm bộ đáng thương bộ dáng. Lục Phàm thấy thế nhịn không được ở trong lòng cảm khái, diễn kỹ này thật mẹ nó tuyệt, thả ở kiếp trước tuyệt đối là thỏa thỏa ảnh đế. Tâm lý đậu đen rau muống cười lạnh, nhưng hắn mặt ngoài vẫn là giả bộ như một bộ dáng vẻ phẫn nộ oán hận nói: những thứ này đáng chết loạn thần tặc tử, thật sự là rất đáng hận, hoàng muội ngươi yên tâm đi. Hoàng huynh để cái này 8 tên huyền võ vệ tự mình hộ tống ngươi trở về hoàng đô, có bọn họ, an nguy của ngươi không có bất cứ vấn đề gì. Nói hắn liền làm bộ quay người muốn cho 8 cái huyền võ vệ ra lệnh, khóe mắt liếc qua lại là một mực chú ý đến tiện nghi biểu muội thần sắc biến hóa. Quả thật đúng là không sai, làm hắn nói ra lời nói này về sau, tiện nghi biểu muội trong mắt lóe lên một tia hoảng hốt cùng vội vàng. Sau một khắc, tiện nghi biểu muội liền lê hoa đái vũ khóc lóc kể lể lên: "Hoàng huynh, ta thật vất vả thoát khỏi nguy hiểm, còn không có khôi phục lại đâu, ngươi liền muốn đuổi ta đi sao?" Nói nàng liền ngẩng đầu, dùng tràn ngập nước mắt phiếm hồng hai con mắt nhìn chằm chằm Lục Phàm, bộ dáng làm cho đau lòng người. Nếu là đổi lại trước đó Lục Phàm, sợ là đã mềm lòng, chỉ tiếc. Hoàng muội nói đùa, chỉ bất quá hoàng muội tiến về hoàng đô nhất định có quan trọng sự tình, cũng không thể làm trễ nải. Cái này 8 tên huyền võ vệ là phụ hoàng phái tới bảo hộ bản vương, có bọn họ bảo hộ ngươi, bản vương rất yên tâm, ngươi cứ yên tâm đi hoàng đô đi. Lục Phàm khắp khuôn mặt là lo lắng cưng chiều ý cười, để Lục Vô Song đều là trở nên hoảng hốt. Cái phế vật này hoàng huynh tựa hồ rất nghe đồn không giống nhau lắm a. Hừ, một cái hoàng mao nha đầu cũng dám ở bản vương trước mặt tính toán, mưu trí, khôn ngoan, thật coi ta là phế vật. Tâm lý cười lạnh một tiếng, Lục Phàm cũng lười nói nhảm, trực tiếp nhìn lấy 8 tên huyền võ vệ nói: quận chúa an nguy thì giao cho các ngươi, hiện tại thì lên đường xuất phát, nếu là quận chúa có nguy hiểm gì, hậu quả các ngươi biết đến. Thái tử điện hạ, chúng ta là phụng mệnh bảo hộ ngài, há có thể. Làm sao, bản vương mà nói là không cần nói nhảm thành. Lục Phàm sắc mặt trong nháy mắt âm trầm xuống. Gặp Lục Phàm nổi giận, 8 tên huyền võ vệ vội vàng quỳ một chân trên đất. Bọn họ phụng mệnh đến bảo hộ Lục Phàm, mà lại trước khi đến thủ lĩnh cũng lời nhắn nhủ rất rõ ràng, để bọn hắn nghe theo Lục Phàm ý kiến. Ngắn ngủi do dự một chút, huyền võ vệ tiểu đội trưởng chỉ có thể bất đắc dĩ ôm quyền nói: Thái tử điện hạ bớt giận, chúng ta cái này hộ tống quận chúa trở về hoàng đô. Ha ha ha, này mới đúng mà, hoàng muội an nguy có thể so sánh bản vương an nguy trọng muốn thêm. Hài lòng cười lớn một tiếng, Lục Phàm nhìn về phía có chút không có kịp phản ứng tiện nghi biểu muội. Tòa này thú xa thì cùng một chỗ đưa cho hoàng muội ngồi đấy thú xa tiến về hoàng đô có thể dễ chịu một số. Gọn gàng mà linh hoạt làm ra an bài về sau,
Lục Phàm không có chút gì do dự, trực tiếp đối với Hạ Hầu Uy nói: "Tiếp tục xuất phát." Nói hắn liền cùng Tần Quỳnh cưỡi lên 2 tên huyền võ vệ liệt mã tọa kỵ, cùng trăm tên hộ vệ trực tiếp lên đường. Nhìn lấy cứ như vậy rời đi đội ngũ, Lục Vô Song nhất thời trợn tròn mắt, hoàn toàn không nghĩ tới lại là kết quả này. Ngô Duy cũng là có chút hoảng hốt, trên mặt hiện ra khó có thể che giấu ngạc nhiên thần sắc. Huyền võ vệ tiểu đội trưởng Trương Kỳ thấy thế chỉ có thể ôm quyền nói: "Quận chúa, thị phi chi địa không nên ở lâu, hiện tại thì lên đường đi." Đem quận chúa đưa về Hoàng đô về sau, bọn họ còn muốn lập tức chạy về đến tiếp tục bảo hộ Lục Phàm đây. Trương Kỳ mà nói đem Lục Vô Song gọi tỉnh lại, nàng hít sâu một hơi, bình tĩnh trong hai con ngươi hiện ra hiếu kỳ cùng kiên quyết. "Hừ, bản quận chúa ngược lại muốn nhìn xem, ngươi đến cùng là bo bo giữ mình hay là thật phế vật." Tâm lý lạnh hừ một tiếng, Lục Vô Song trực tiếp đi hướng thú xa, Ngô Duy theo sát phía sau. Leo lên thú xa lúc, Lục Vô Song trực tiếp phân phó nói: "Không đi Hoàng đô, theo Hoàng huynh đội ngũ tiến về Bắc Cảnh." Lục Vô Song mệnh lệnh này để Trương Kỳ một trận hoảng hốt bất đắc dĩ, chỉ có thể ôm quyền nói: "Quận chúa, thái tử điện hạ để cho chúng ta." "Bản quận chúa mà nói không có nghe sao, Hoàng huynh bên kia ta sẽ đi nói, đi thôi." Không thể nghi ngờ tiếng nói vừa ra, trong xe một bên liền không có động tĩnh, Trương Kỳ chỉ có thể nhìn hướng ngồi tại càng xe phía trên Ngô Duy. Mà Ngô Duy trực tiếp hai mắt nhắm lại, một bộ không lẫn vào việc này dáng vẻ. Trương Kỳ thấy thế chỉ có thể cho một tên thuộc hạ làm thủ thế, cái này thuộc hạ lập tức chở mình lên ngựa đuổi theo đi cho Lục Phàm bẩm báo. Còn hắn thì cùng còn lại 6 tên huyền võ vệ hộ tống Lục Vô Song hướng Lục Phàm một đoàn người đuổi theo. "Chủ công, vị này Bình Tây quận chúa có phải hay không có vấn đề gì?" Cưỡi ngựa đi theo Lục Phàm phía bên phải Tần Quỳnh tại đi qua nửa ngày chần chờ về sau, vẫn là hỏi tâm lý nghi hoặc. "Ha ha ha, Thúc Bảo, ngươi vì cái gì hỏi như vậy đâu, nói một chút." Lục Phàm trên mặt ý cười nhìn về phía Tần Quỳnh trầm ngâm một chút nói ra: "Cái kia Ngô Duy tu vi thật sự là linh hải cảnh nhất trọng, mà những sát thủ kia mạnh nhất cũng mới ngưng nguyên cảnh thất trọng mà thôi, đủ để nhẹ nhõm phản sát, thế nhưng là hắn cũng không có phản sát." Nói đến đây, Tần Quỳnh hơi dừng lại một chút tiếp tục nói: "Mặt khác Bình Tây quận chúa nhìn từ bề ngoài rất hoảng sợ, nhưng trên thực tế hành vi của nàng rất bình tĩnh. Mà lại vừa mới nàng đứng yên vị trí cùng động tác đều là nhanh nhất lại thích hợp nhất phát động công kích, cho nên." Nghe Tần Quỳnh lần này phân tích, Lục Phàm nụ cười trên mặt cũng càng thêm nồng nặc không ít. Không hổ là Thúc Bảo, quan sát đầy đủ cẩn thận, bản vương cái này tiện nghi biểu muội hoàn toàn chính xác có vấn đề. Hừ, dám lừa gạt chủ công giả mạo quận chúa, đợi mặt tướng đi làm thịt bọn họ. Tần Quỳnh còn tưởng rằng Lục Vô Song là giả mạo quận chúa, lúc này đằng đằng sát khí muốn xếp quay trở lại động thủ. Lục Phàm bên trái Vương Hồn thấy thế vội vàng nói: "Thúc Bảo, ngươi hiểu lầm chủ công ý tứ, nàng đích xác là Bình Tây quận chúa." Vương Hồn lời nói này để Tần Quỳnh ngừng lại, nhưng trên mặt của hắn lại tràn đầy nghi hoặc. Cái kia nàng đến cùng phải hay không thật Bình Tây quận chúa? Nhìn lấy mặt mũi tràn đầy nghi ngờ Tần Quỳnh, Lục Phàm cùng Vương Hồn liếc nhau, đều là nhịn không được bật cười. Tiếng cười rơi xuống, Lục Phàm cái này mới nói, thân phận cũng không có vấn đề, giả mạo quận chúa thế nhưng là đại tội, mà lại rất dễ dàng phân biệt vạch trần, nàng không có như vậy ngu xuẩn. Ngay tại Lục Phàm nói xong câu đó thời điểm, Trương Kỳ phái tới báo tin tên kia huyền võ vệ dục ngựa đuổi đi theo. "Khởi bẩm thái tử điện hạ, Bình Tây quận chúa nói không đi Hoàng đô, muốn đi theo điện hạ ngài cùng một chỗ tiến về Bắc Cảnh." Lục Phàm đối với tin tức này cũng chẳng suy nghĩ gì nữa, nhìn về phía Vương Hồn nói: "Huyền Trùng, ngươi cảm thấy nên làm như thế nào?" "Chủ công, đã tới, vậy liền để nàng theo đi, ở ngoài sáng dù sao cũng so ở trong tối tốt, đối với chúng ta mà nói càng bớt lo." Vương Hồn nói chính là Lục Phàm nghĩ, cho nên hắn gật gật đầu liền đối với cái này huyền võ vệ nói: "Đã quận chúa muốn đi theo chúng ta, vậy liền để nàng theo đi, bảo vệ tốt quận chúa, không nên xuất hiện cái gì chỗ sơ suất." "Vâng." Đợi cái này huyền võ vệ sau khi rời đi, Lục Phàm thở phào một hơi, ánh mắt phức tạp giận dữ nói: "Còn chưa tới đạt Bắc Cảnh đâu, các loại ngưu mã xà thần đều xuất hiện, không biết cái này Bắc Cảnh lại cái kia là cái dạng gì." Tuy nhiên hắn bây giờ có được ngón tay vàng hệ thống cùng triệu hoán đi ra 10 tên văn thần võ tướng cùng 3.000 hoàng kim hỏa kỵ binh. Nhưng là hắn không thực sự coi là dựa vào những thứ này liền có thể thiên hạ vô địch, hắn còn không có như vậy ngây thơ. Đây chính là tu luyện thế giới, cường giả vô số kể, am hiểu âm mưu lão hồ ly càng là nhiều vô số kể. Các đại tông môn, thế gia, ẩn thế thế lực, đủ loại tu sĩ cùng thế lực rắc rối phức tạp, không cẩn thận liền sẽ hãm sâu trong đó, thậm chí là mất đi tính mạng. Dù là hắn là thân có ngón tay vàng xuyên việt giả, cũng tuyệt đối không dám có bất kỳ khinh thường nào. Nghe Lục Phàm cảm khái,
Tần Quỳnh cùng Vương Hồn liếc nhau, đồng thời thần sắc kiên định mở miệng nói: "Chủ công xin yên tâm, chúng ta nhất định không tiếc bất cứ giá nào, vì chủ công bình định hết thảy chướng ngại." Bọn họ vì Lục Phàm mà sinh, cũng chỉ chung với Lục Phàm. Vì Lục Phàm hùng đồ bá nghiệp, bọn họ tùy thời tùy chỗ có thể hiến ra sinh mệnh. Nhìn lấy thần sắc kiên định Vương Hồn cùng Tần Quỳnh, Lục Phàm tâm lý bực bội cùng áp lực trong nháy mắt quét sạch sành xanh, vui sướng phá lên cười, ha ha ha, nói hay lắm, có các ngươi phụ tá bản vương, cái gì si mị võng lượng đều không đủ gây sợ. Tiếng cười to rơi xuống, Lục Phàm quay đầu nhìn thoáng qua đi theo đội ngũ phía sau thú xa. Mặc kệ thì cái này tiện nghi biểu muội có âm mưu gì, đến Bắc Cảnh về sau, nhưng là không phải do hắn. Đừng nói là một cái tiện nghi biểu muội, liền xem như mấy cái kia tiện nghi thân đệ đệ lại như thế nào. Dám đối với mình đùa nghịch âm mưu gì, giết không tha. Hệ thống, triệu hoán đi ra còn lại người ở nơi nào, vì cái gì đến bây giờ còn không có tới. 10 lần triệu hoán cơ hội triệu hoán ra 10 tên văn thần võ tướng, nhưng bây giờ chỉ Tần Quỳnh cùng Hạ Hầu Uy cùng Vương Hồn 3 người. Hắn đã không kịp chờ đợi muốn gặp được 7 người khác. Đinh, Hướng Sủng, Đoạn Quýnh, Phí Y, Lý Tư 4 người chính đuổi theo chủ thượng mà đến, 1 giờ bên trong đến. 1 giờ a, cái kia Lý Tổn Hiếu cùng La Thành còn có Khương Thượng đâu. Còn không có nhìn thấy cái này 7 cái triệu hóa nhân vật bên trong, hắn muốn đi gặp nhất chính là Lý Tổn Hiếu cùng Khương Thượng, tiếp lấy chính là La Thành cùng Lý Tư. Dù sao cái này 4 người trong lịch sử danh khí quá lớn, hắn tự nhiên muốn gặp được chân nhân. Đinh, Lý Tổn Hiếu, La Thành, Khương Thượng 3 người đã đạt tới Bắc Cảnh Hán Dương Thành chờ đợi ký chủ. Nghe được Lý Tổn Hiếu cùng La Thành cùng Khương Thượng đã đạt tới Hán Dương Thành, Lục Phàm nhất thời buông lỏng không ít. Chính mình còn chưa tới đạt Hán Dương Thành, đối với Bắc Cảnh cùng Hán Dương Thành hiểu rõ chỉ giới hạn ở nghe đồn cùng người khác giảng thuật. Hiện tại Lý Tổn Hiếu 3 người đã đến Hán Dương Thành, ngược lại là có thể thay mình đánh cái trận đầu đi đầu hiểu rõ một phen. Ngay tại Lục Phàm cưỡi tại trên lưng ngựa suy tư thời điểm, phía trước truyền đến Hạ Hầu Uy hét to âm thanh. Người nào? Hạ Hầu Uy hét to âm thanh đem Lục Phàm giật mình tỉnh lại, lúc này hướng phía trước nhìn qua. Chỉ thấy 2 tên trung niên nam tử mỗi người dắt ngựa thớt tại phía trước ngăn cản đường đi. Một người trong đó người mặc màu xám nho sam, một người khác người mặc nhạt áo nho màu xanh. 2 người đều là bộ dạng nho nhã, sau lưng từng người đeo một thanh kiếm, thoạt nhìn như là 2 cái nho nhã hiệp khách. Lục Phàm chỉ là nhìn thoáng qua, liền lập tức đoán được 2 người này tất nhiên là hệ thống triệu hoán đi ra nhân vật. Mà cái này 2 tên trung niên nam tử đối mặt Hạ Hầu Uy hét to cũng không hề tức giận, rất cung kính ôm quyền nói: "Vị này tướng quân, 2 người chúng ta là đến tìm nơi nương tựa thái tử điện hạ, mong rằng tướng quân thay dẫn tiến." Không giống nhau Hạ Hầu Uy mở miệng, Lục Phàm cũng đã ý cười đầy mặt giục ngựa đi tới 2 người trước mặt. Hắn đã theo hệ thống chỗ đó biết được 2 người thân phận lai lịch, đúng là hắn triệu hoán đi ra Lý Tư cùng Phí Y. Thảo dân Lý Tư, Phí Y, bái kiến chủ công. Nhìn lấy quỳ hành lễ 2 người, Lục Phàm cười lớn tung người xuống ngựa, tự mình đem 2 người đỡ lên. Ha ha ha, Văn Vĩ, Thông Cổ, các ngươi có thể tính tới, có các ngươi tương trợ, bản vương càng thêm an tâm. Vừa mới hắn đã tra xét 2 người này tin tức mặt bảng. Phí Y danh tiếng Văn Vĩ, cùng Hạ Hầu Uy một dạng đến từ thần thoại Tam Quốc thế giới, là tiếng tăm lừng lẫy thục hán tứ tướng một trong, ngưng nguyên cảnh ngũ trọng tu vi. Lý Tư danh tiếng Thông Cổ, đến từ tần thời Minh Nguyệt thế giới. Tuy nhiên danh tiếng không thật là tốt, nhưng tài hoa mưu lược không lời nào để nói, cũng là tiếng tăm lừng lẫy đỉnh cấp mưu thần, linh hải cảnh lục trọng tu vi. Lục Phàm tự mình đỡ cử động cùng một câu nói kia nhất thời để Lý Tư cùng Phí Y 2 người kích động sắc mặt đỏ lên. Nguyện vì chủ công ra sức trâu ngựa. Bọn họ bị hệ thống cắm vào cái này thế giới trí nhớ, tương đương với cái này thế giới dân bản địa. Như là nội tâm của bọn hắn chỗ sâu có nhất đoạn cố định trí nhớ, cái kia chính là Lục Phàm thân phận. Không chỉ là bọn họ, triệu hoán đi ra tất cả nhân vật đều là giống nhau. Bọn họ lúc trước đều là đi theo Lục Phàm người, chỉ bất quá bởi vì đủ loại nguyên nhân tách ra ẩn núp xuống tới. Cho nên bọn họ đều biết Lục Phàm, xưng hô Lục Phàm vì chủ công, làm Lục Phàm kêu lên tên cửa hiệu của bọn họ lúc cũng không có cái gì kỳ quái. Vỗ vỗ bả vai của 2 người về sau, Lục Phàm phân biệt giới thiệu Tần Quỳnh cùng Hạ Hầu Uy cùng Vương Hồn 3 người, lẫn nhau quen thuộc một phen. Đợi mọi người quen thuộc về sau, Phí Y cùng Lý Tư liền thêm vào đội ngũ, một hàng hơn trăm người tiếp tục hướng phía trước xuất phát. Thú xa trong xe một bên, Lục Vô Song nhíu mày suy nghĩ vừa mới tràng cảnh, chủ công, hắn không phải phế vật a, cũng chưa từng rời đi Hoàng Đô, ở nơi nào thu phục nhiều cường giả như vậy. Nàng thế nhưng là rõ ràng biết, chính mình cái này tiện nghi Hoàng huynh rời đi Hoàng Đô thời điểm căn bản không có cái gì hộ vệ hộ tống. 8 tên huyền võ vệ cũng là về sau Càn Hoàng ban cho.
Có thể giờ phút này Lục Phàm bên người không chỉ có Tần Quỳnh cùng Hạ Hầu Uy hai vị tướng quân, còn có một cái phụ tá Vương Hồn. Hiện tại lại có hai tên hiệp khách trước đến tìm nơi nương tựa, xem ra tựa hồ đã sớm cùng Tiện Nghi Hoàng huynh nhận biết. Những tin tức này trước đó nàng thế nhưng là cho tới bây giờ chưa nghe nói qua. Chẳng lẽ lại cái này Tiện Nghi Hoàng huynh trước đó một mực tại giấu rốt giấu giếm, giờ phút này rời đi Hoàng đô liền không cố kỵ gì bạo lộ ra. Nghĩ tới đây, nàng nhất thời hưng phấn lên, trong mắt tinh quang lấp lóe. Hán Dương Thành, một cái rộng rãi trong mật thất dưới đất. 6 tên thân mặc hắc bào, đầu mang mặt nạ người thần bí ngồi vây quanh tại một cái hình bầu dục bàn dài trước. Tên phế vật kia sáng sớm ngày mai thì sẽ đạt tới, nói một chút đi, giải quyết như thế nào, trực tiếp giết vẫn là. Thanh âm trầm thấp theo cái bàn vị trí đầu não người thần bí dưới mặt nạ truyền đến, đang khi nói chuyện, ngón tay nhẹ nhàng gõ lên mặt bàn. Một cái phế vật mà thôi, giết hay không không quan trọng, cũng không ảnh hưởng kế hoạch của chúng ta. Nếu là có thể đem cái phế vật này hoàn toàn trưởng khống, đối chúng ta mà nói ngược lại là một cái hiếm thấy cơ hội tốt. Mấy người ào ào phát biểu cái nhìn, duy chỉ có cái bàn cuối cùng người đeo mặt nạ không có mở miệng. Những người còn lại thấy thế ào ào nhìn sang, vị trí đầu não người đeo mặt nạ cũng ngừng tay chỉ động tác. Một cái phế vật hoàn toàn chính xác không quan trọng gì, nhưng các ngươi đừng quên Hoàng đô vị kia, lấy vị kia thủ đoạn, phái một cái phế vật tới đây, dụng ý sợ là không có đơn giản như vậy. Lời này vừa nói ra, còn lại 5 người đều là trầm mặc suy tư. Ngắn ngủi trầm mặc về sau, cuối cùng người đeo mặt nạ trực tiếp đứng dậy hướng mật thất lối ra đi đến. Việc này các ngươi không cần phải để ý đến, tiếp tục dựa theo nguyên kế hoạch chấp hành, cái phế vật này thái tử thì giao cho ta. Đưa mắt nhìn ra hỏa này rời đi, hai bên trái phải 4 tên người đeo mặt nạ nhìn về phía vị trí đầu não người đeo mặt nạ. Ngồi ở chủ vị người đeo mặt nạ dùng ngón tay gõ 2 lần cái bàn, tiếp lấy cũng đứng dậy hướng một cái cửa ra khác đi đến. Cứ dựa theo hắn nói làm đi, tạm thời đều an tĩnh một số, không muốn lộ ra sơ hở gì tới. Theo tiếng nói tại trong mật thất tiêu tán, mặt khác 4 tên người đeo mặt nạ cũng từ khác nhau cửa ra vào rời đi. Một đêm thời gian chớp mắt mà qua. Hướng mặt trời mọc thời điểm, Lục Phàm một hàng hơn trăm người đội ngũ đã đuổi đến 2 canh giờ đường. Cứ việc liên tiếp cưỡi ngựa đi đường để Lục Phàm thân thể có chút mỏi mệt, nhưng nội tâm của hắn lại là vô cùng hưng phấn kích động, cộng thêm không hiểu chờ mong. Cứ như vậy lần nữa đi đường một lúc lâu sau, phía trước bất ngờ xuất hiện một tòa rộng rãi vô cùng đại thành. Cả tòa thành lớn như là một tòa phủ phục ở trên mặt đất huyền quy, màu nâu xám tảng đá thành tường cao đến 100 mét, tả hữu liên miên mấy ngàn thước. Trên tường thành vết máu loang lổ, vết đao kiếm ngân nhiều vô số kể, to to nhỏ nhỏ cái hố càng là liên thành mảnh. Đây đều là vô số lần trong chiến tranh để lại dấu vết, chứng minh tòa này biên cương đại thành trải qua mưa gió. Nhìn lấy tòa này biên cương đại thành, Lục Phàm tung người xuống ngựa, trong mắt bắn ra trước nay chưa có quang mang, Tần Quỳnh cùng Hạ Hầu Uy cùng Vương Hồn 3 người càng là kích động khó có thể tự lành. Lý Tư mặt mũi tràn đầy hưng phấn cảm khái nói, thật là hùng vĩ một tòa đại thành, chiếm cứ nơi đây liền có thể bức xạ toàn bộ Bắc cảnh. Nếu là lại đem Bắc Mang Sơn cầm xuống, đó chính là tiến có thể công, lui có thể thủ, quả nhiên là tuyệt hảo quân sự trọng thành. Đại Càn cùng Mạc Bắc Thiên Võ Hoàng triều lấy Bắc Mang Sơn làm ranh giới, Bắc Mang Sơn liên miên mấy ngàn dặm, trong đó có vô số hung thú cùng linh dược linh thạch các loại tư nguyên. Muốn chiếm cứ Bắc Mang Sơn cũng không thực tế. Chỉ là Bắc Mang Sơn bên trong vô số hung thú cũng đủ để cho người đau đầu, chớ nói chi là đủ loại trận pháp cùng với khác bẫy dập. Mà lại Bắc Mang Sơn liên miên mấy ngàn dặm, muốn hoàn toàn chiếm cứ, ít ra phải mấy chục vạn binh mã. Tiêu hao như thế Đại Càn Hoàng triều chống đỡ không nổi, mà Bắc Thiên Võ Hoàng triều cũng chống đỡ không nổi. Cho nên ở vào hai đại hoàng triều biên cảnh Bắc Mang Sơn thật muốn tính toán ra, trên thực tế một mảnh nơi vô chủ. Nghe Lý Tư cảm khái, Lục Phàm hít sâu một hơi, ở trong lòng vô cùng kiên định tự nhủ. Cái này Bắc cảnh chi địa, bản vương muốn. Có lẽ Bắc cảnh ẩn giấu đi dạng này như thế hung hiểm nguy cơ. Nhưng là đã hắn tới, như vậy tất cả hung hiểm nguy cơ đều sẽ bị hắn dần dần nhổ. Toàn bộ Bắc cảnh chỉ có thể có một người chủ nhân, cũng chỉ có thể có một thanh âm, cái kia chính là mình. Đinh, phát động chi nhánh nhiệm vụ, trưởng khống Bắc cảnh, nhiệm vụ khen thưởng, sơ cấp triệu hoán thẻ 1 tấm, tùy cơ quân đoàn triệu hoán thẻ 1 tấm, tu vi đề thăng thẻ 1 tấm, mở khóa thẻ 1 tấm. Phụ gia nhiệm vụ, trưởng khống trấn Bắc quân, nhiệm vụ khen thưởng, tùy cơ quân đoàn triệu hoán thẻ 1 tấm, mở khóa thẻ 1 tấm. Ghi chú, nhiệm vụ thời hạn vì nửa năm. Đinh, phải chăng nhận lấy nhiệm vụ? Đột nhiên phát động nhiệm vụ này ngược lại để Lục Phàm hơi sững sờ, nhưng rất nhanh hắn thì mặt lộ vẻ ý cười, nhận lấy nhiệm vụ này. Đưa tới cửa khen thưởng, không cần thì phí.
đến mức thời gian nửa năm nhiệm vụ hạn chế bị hắn trực tiếp cho bỏ qua. Nếu là thời gian nửa năm còn không cách nào trưởng khống Bắc Cảnh, vậy mình thì thật quá cùi bắp. Thật xin lỗi xuyên Việt giả 3 chữ. Đi thôi, vào thành. Lục Phàm chở mình lên ngựa, một đoàn người cứ như vậy trùng trùng điệp điệp hướng cổng thành đi đến. Xếp hàng tiến ra khỏi cửa thành, bách tính thấy cảnh này ào ào lui qua hai bên, hiếu kỳ vô cùng khe khẽ bàn luận lên. Trên tường thành thủ vệ càng là tay cầm cung nỏ, cảnh giác vô cùng nhìn chằm chằm Lục Phàm một đoàn người. Trên tường thành thủ vệ tất cả đều lệ thuộc vào trấn Bắc quân, tất cả đều là trải qua chiến trường lão binh. Lục Phàm ngẩng đầu cùng những ánh mắt này hung hãn lão binh liếc nhau, không khỏi ở trong lòng âm thầm gật đầu. Tốt một cái trấn Bắc quân, quả nhiên danh bất hư truyền. Bởi vì cái gọi là nhìn một đốm mà biết toàn thân báo. Thủ thành binh lính tại trấn Bắc quân bên trong chỉ so với hỏa đầu quân địa vị cao một chút mà thôi. Thủ thành binh lính còn như vậy hung hãn, như vậy trấn Bắc quân chính thức quân tốt sẽ chỉ càng mạnh. Đi vào 4 mở cổng thành trước mặt, 60 tên thân mặc màu đen huyền giáp binh lính tay cầm trường mâu cản tại phía trước. Một tên người mặc màu đỏ thẫm huyền giáp trung niên nam tử cất bước tiến lên, đối với Lục Phàm bọn người quát khẽ nói: "Thủ lệnh." Lục Phàm liếc nhìn liếc một chút, biết được trung niên nam tử là phụ trách trông coi cổng thành một tên bách phu trưởng. Giờ phút này yêu cầu thủ lệnh là chỗ chức trách, cho nên hắn cũng không hề tức giận, từ trong ngực xuất ra thân phận lệnh bài hướng hắn ném đi. Đại Càn Hoàng triều quân tốt đẳng cấp phân chia rất đơn giản, đẳng cấp khác nhau quân tốt mặc khải giáp nhan sắc cũng khác biệt. Bình thường nhất binh lính thân mặc màu đen huyền giáp, ngũ trưởng cùng thập trưởng cũng là như thế, bất quá trên khải giáp sẽ khắc lấy một cái ngũ chữ cùng cái chữ. Bách phu trưởng xuyên màu đen đỏ khải giáp, thiên phu trưởng xuyên màu đỏ khải giáp, vạn phu trưởng xuyên áo giáp màu bạc. Vạn phu trưởng phía trên chính là tướng quân cùng trấn quốc đại tướng quân, phân biệt xuyên màu vàng kim khải giáp cùng màu tử kim khải giáp. Tại vạn phu trưởng cùng tướng quân ở giữa còn có một cái cấp bậc, đó chính là giáo úy, chia làm hữu giáo úy cùng tả giáo úy. Giáo úy không có thực quyền, không cách nào trực tiếp thống soái binh mã, cụ thể tác dụng tương đương với tham mưu trưởng. Tướng quân cũng chia là hữu tướng quân cùng tả tướng quân quyền lực lớn tại hữu tướng quân. Thân là thái tử, những thứ này cơ sở nhất tin tức hắn há có thể không biết. Thủ thành bách phu trưởng tiếp được Lục Phàm đánh tới thân phận lệnh bài về sau, trên mặt nhất thời hiện ra cổ quái vô cùng thần sắc. Hắn ngẩng đầu nhìn Lục Phàm liếc một chút, lúc này mới quỳ một chân trên đất nói: "Trấn Bắc quân bách phu trưởng Mã Lỗ bái kiến thái tử điện hạ." Soạt, làm Mã Lỗ nói ra Lục Phàm thân phận về sau, bốn phía nhất thời xôn xao một mảnh. Dân chúng vây xem tất cả đều dùng hiếu kỳ vô cùng ánh mắt nhìn chằm chằm Lục Phàm, chỉ trỏ nghị luận lên. Hắn cũng là trong truyền thuyết tên phế vật kia thái tử sao? Xem ra không giống a, mày kiếm mắt sáng, toàn thân chính khí. Chậc chậc, nghe đồn thái tử điện hạ là cái không thể tu luyện phế vật, nhưng là cái này dung mạo thật tuyệt. Mã Lỗ sau lưng 60 tên thủ thành binh lính giờ phút này cũng kịp phản ứng, đồng loạt quỳ một chân trên đất. Bái kiến thái tử điện hạ. Mã Lỗ vừa mới phản ứng cùng bốn phía tiếng nghị luận tự nhiên chạy không khỏi Lục Phàm ánh mắt cùng lỗ tai. Trong lòng của hắn có chút bất đắc dĩ. Chính mình phế vật tên tuổi thật đúng là không ai không biết, không người không hay à. Có điều lúc này loại tình huống này với hắn mà nói lại là không còn gì tốt hơn. Đứng lên đi. Đa tạ thái tử điện hạ. Mã Lỗ cùng 60 tên thủ thành binh lính gật đầu bái tạ sau đứng dậy. Đứng dậy đồng thời, Mã Lỗ nhanh chóng liếc nhìn Lục Phàm bọn người liếc một chút. Khi ánh mắt của hắn đảo qua Tần Quỳnh cùng Hạ Hầu Uy cùng Vương Hồn bọn người lúc, ánh mắt hơi hơi co rụt lại, tâm lý âm thầm chấn kinh. Nhìn lấy Mã Lỗ thần sắc biến hóa, Lục Phàm thu liễm suy nghĩ thản nhiên nói: "An bài một cái người mang bản vương tiến về quận thủ phủ." Lục Phàm thanh âm đem Mã Lỗ giật mình tỉnh lại, liền vội vàng tiến lên đem Lục Phàm thân phận lệnh bài nâng quá đỉnh đầu. "Thái tử điện hạ, mặt tướng tự mình dẫn đường cho ngài." "Đi thôi." Lục Phàm tiếp nhận thân phận ngọc bài thu vào, làm bộ lơ đãng nhìn thoáng qua bốn phía. Vừa mới hắn rõ ràng cảm giác được có 7-8 đạo linh thức từ trên người chính mình xẹt qua, trong đó mấy đạo còn kèm theo ẩn nấp sát ý. Rất rõ ràng là địch không phải bạn. Hừ, còn không có vào thành đâu, liền muốn giết bản vương, thật đúng là đầy đủ nóng vội. Lục Phàm lạnh hừ một tiếng, mang theo đội ngũ trùng trùng điệp điệp tiến nhập Hán Dương thành. Sắc phong ý chỉ đã sớm truyền khắp toàn bộ Đại Càn Hoàng triều, Hán Dương thành tự nhiên cũng không ngoại lệ. Bởi vậy làm thái tử Lục Phàm vào thành sau khi tin tức truyền ra, Hán Dương thành bên trong bách tính cùng tu sĩ ào ào hội tụ tại hai bên đường. Bọn họ hiếu kỳ trong truyền thuyết phế vật thái tử là cái dạng gì. Càng thêm hiếu kỳ đến cùng là thế nào một cái phế vật thái tử có thể tại Bình Xuyên thành nói ra như thế đinh tai nhức óc một phen. Nếu như không phải truyền ngôn bị vô số người xác nhận.
Bọn họ vô luận như thế nào cũng không tin Bình Xuyên Thành cái kia phiên lại là một cái phế vật nói ra được. Tại vô số đạo ánh mắt nhìn soi mói, trùng trùng điệp điệp đội ngũ tiến nhập phồn hoa vô cùng Hán Dương Thành. Nhìn lấy rộng lớn vô cùng đường đi cùng hai bên chen chúc biển người cùng phồn hoa cửa hàng, Lục Phàm tâm lý không khỏi âm thầm kinh ngạc. Nghe đồn Bắc cảnh cằn cỗi vô cùng, hỗn loạn không chịu nổi, khắp nơi đều là chém giết tranh đấu. Theo đi đường đến tiến vào Hán Dương Thành trước đó, hắn suy đoán nơi này hẳn là cũ nát không chịu nổi, khắp nơi trên đất tràn đầy máu tươi cùng vật dơ bẩn. Nhưng giờ phút này xuất hiện tại hắn trước mắt lại là một cái phồn hoa náo nhiệt, biển người chen chúc, không thể so với Hoàng Đô kém biên cảnh đại thành. Đang lúc Lục Phàm cưỡi tại trên lưng ngựa một bên dò xét bốn phía một bên như thế suy tư lúc, phải phía trước đột nhiên truyền đến một đạo ẩn chứa khủng bố tim đập nhanh khí tức tiếng xé gió.